잠깐 기도하고 주일 모임 Chúng ta 시작하겠습니다. cùng cầu nguyện và bắt đầu buổi nhóm chủ nhật ạ. 우주와 그 가운데 있는 만유를 창조하신 아버지 하나님, 저희를 구원하여 주심을 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đã tạo dựng mọi thứ trong vũ trụ và đã cứu vớt chúng con. 모든 일에 저희와 함께 하심을 저희가 알고 믿고 있습니다. Chúng con biết và tin rằng trong mọi việc Chúa luôn ở cùng và đồng hành với chúng con. 범사에 하나님을 인정하고 살아갈 수 있도록 도와주시고 Xin Đức Chúa Trời giúp đỡ cho chúng con có thể luôn sống và nhận biết Đức Chúa Trời trong mọi việc. 하나님의 가르침에 귀를 기울이고 쫓아갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể sống và chú tâm lắng tai nghe. 주님, 우리 주변에 아직 하나님을 알지 못하는 사람들이 너무나 많이 있습니다. Chúa ơi, xung quanh chúng con vẫn còn rất nhiều người chưa biết đến Chúa. 또 무지와 또 많은 고집 가운데 하나님을 배척하고 또 지옥이 있다는 것을 모르며 살아가는 사람들이 너무나 많습니다. Chúa ơi, cũng có rất nhiều người không biết đến Chúa bởi lòng cứng cỏi và sự không nhận biết của mình và đang phải đi về địa ngục. 주님, 저희들 마음속에 더욱 영혼을 사모하는 사랑하는 마음 더해 주시고 Vậy xin Chúa ngài ban thêm cho chúng con tấm lòng yêu mến Chúa. 또 불쌍히 여기는 마음으로 인내로서 전도를 잘 할 수 있도록 Và 도와주시옵소서. xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con mang theo lòng kiên nhẫn để truyền giảng, dẫn dắt truyền giảng. 주님, 새롭게 전도하고 있는 많은 사람들이 있습니다. Cũng có nhiều linh hồn mới chúng con đang truyền giảng. 전도하는 모든 이들의 마음과 발걸음과 입술 가운데 함께 해주시고 Vậy xin Chúa ngài ở cùng trong tấm lòng, đôi chân cũng như môi miệng truyền giảng của các anh chị em. 간절함과 담대한 마음으로 전도할 수 있도록 도와주시옵소서. Và xin Chúa giúp đỡ để anh chị em có thể truyền giảng với lòng khao khát và nhiệt tâm. 교회가 전하는 복음 가운데 우리 많은 성도들이 함께 할 수 있도록 도와주시고 Và xin Chúa giúp đỡ để nhiều anh chị em trong hội thánh có thể đồng hành trong công việc truyền giáo tin lành. 복음을 위해서 모든 것을 행했던 사도 바울처럼 우리가 복음을 위해서 모든 것을 행함으로 복음에 참여될 수 있도록 도와주시기 원합니다. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể làm mọi việc đồng hành vào trong công việc truyền giáo tin lành giống như sứ đồ Phaolô đã làm mọi việc vì tin lành. 저희들 삶 가운데 가장 중요한 것이 무엇인지 늘 일깨워 주시고 Xin Chúa luôn làm thức tỉnh để chúng con biết điều quan trọng nhất trong cuộc sống của chúng con là gì. 주님과 늘 동행하며 교제하며 살아갈 수 있도록 도와주시기 Xin 원합니다. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể luôn sống đồng hành và thông công với Chúa. 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 성경 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng tìm sách Kinh Thánh ạ. 히브리서 Sách Hebrew ạ. 히브리서 Sách Hebrew ạ. 11장 보시죠. Đoạn 11 ạ. 히브리서 11장 Hebrew đoạn 11 ạ. 6절입니다. Câu 6 ạ. 믿음이 없이는 기쁘시게 못하나니 하나님께 나아가는 자는 반드시 그가 계신 것과 또한 그가 자기를 찾는 자들에게 상 주시는 이심을 믿어야 할지니라. Không có đức tin thì không thể nào làm hài lòng Đức Chúa Trời, vì người nào đến gần Đức Chúa Trời phải tin rằng Ngài thực hữu và Ngài là đấng ban thưởng cho những ai tìm kiếm Ngài. 예, 우리가 이제 믿음 생활을 하고 있는 겁니다, 그렇죠? Chúng ta đang thực hiện đời sống đức tin đúng không ạ? 구원을 받으면 Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ, 그때부터 진정한 우리 안에 진정한 믿음이 생기고요. thì từ lúc đó bên trong chúng ta hình thành một đức tin thực sự ạ. 믿음을 가지고 살아가는 믿음의 생활이 시작이 됩니다. Lúc đó chúng ta sẽ thực hiện một đời sống đức tin mang theo đức tin thực sự ạ. 그래서 이 성경의 말씀은 우리가 무엇을 어떻게 믿어야 되는지를 가르쳐주고 있죠. Ở trong sách Kinh Thánh thì dạy cho chúng ta biết chúng ta phải tin vào điều gì đúng không ạ? 여기 우리가 방금 읽은 구절에서도 Ở trong cái câu vừa rồi chúng ta đọc cũng vậy ạ. 우리가 어떤 믿음을 우선으로 가져야 되는지 나와 있습니다. Có nói đến việc chúng ta cần phải ưu tiên mang theo đức tin gì ạ? 예. 하나님께 나아가는 자들은 Những người mà đến gần Đức Chúa Trời ạ, 반드시 그가 계신 것을
알아야 됩니다. thì nhất định phải tin rằng Ngài thực hữu ạ. 그래서 하나님이 계신 것, Cái việc mà Đức Chúa Trời tồn tại, 그것이 먼저 우리가 믿어줘야 됩니다. đó là điều trước tiên chúng ta cần phải tin ạ. 그리고 그가 자기를 찾는 자들에게 상 주시는 이심을 믿어야 할지니라. Và phải tin rằng Ngài sẽ ban thưởng cho những ai tìm kiếm Ngài ạ. 하나님은 보응하시는 분이잖아요. Đức Chúa Trời là đấng báo ứng, báo trả đúng không ạ? 우리의 모든 행위에 Ngài sẽ báo trả cho mọi hành động của chúng ta. 그 보응을 하나님 준비해 놓으셨습니다. Đức Trời đã chuẩn bị cái sự báo trả cho mọi hành động của chúng ta. 그래서 하나님은 갚으시는 분이에요. Đức Trời là đấng báo trả. 우리가 믿음을 가질 때 그 믿음의 결과를 보상해 주십니다. Và khi mà chúng ta đem theo đức tin thì Đức Trời sẽ báo ứng, báo trả cho đức tin đó. 믿음으로 살아갈 때 믿음의 결과를 보장해 주시죠. Khi mà chúng ta sống theo đức tin thì Chúa đảm bảo cho cái kết quả của đức tin đó. 상을 주신다는 거는 Cái việc mà Chúa ban thưởng 벌도 주신다는 거예요. nhưng cũng có nghĩa là Chúa cũng ban phạt, giáng hình phạt 그래서 이 너희 우상들은 소송을 일으키라. Hãy trình bày vụ kiện của các ngươi. 너희는 복을 내리고 hãy 화를 ban, 내려보라. hãy thử ban phước hoặc giáng họa. 하나님은 이스라엘 민족을 통해서 Thông qua dân tộc Israel 복과 화를 주장하시는 분이라는 것을 우리에게 알려주셨죠. Đức Trời cho chúng ta biết đấng mà chủ quản phước và họa là Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이 하나님이 존재하는 것, Cái việc mà Đức Trời tồn tại 이것을 반드시 알아야 됩니다. đây là điều mà nhất định chúng ta cần phải biết 많은 분들이 말씀을 여러 번 들으시는데 구원이 안 이루어지는 그런 경우도 있어요. Cũng có trường hợp là có người nghe bài giảng nhiều lần rồi nhưng vẫn chưa có nhận được sự cứu rỗi 그 여러 가지 이유 중 하나는 Và một trong nhiều lý do dẫn đến việc đấy đó là 하나님이 정말 살아계신지를 확실히 몰라서 그럴 수 있어요. có thể là bản thân chưa biết rõ chắc chắn về sự tồn tại của Đức Chúa Trời nên mới vậy 하나님이 살아계시다는 것을 분명히 알아야 됩니다. Mình phải biết rõ chắc chắn về sự tồn tại của Đức Chúa Trời 요한복음 Chúng ta cùng mở sách Giăng 17장을 보시죠. đoạn 17 요한복음 17장 Giăng đoạn 17 3절입니다. câu 3. 영생은 곧 유일하신 참 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이니이다. Sự sống đời đời là nhận biết Cha là Đức Chúa Trời, cô duy nhất và chân thật cùng Đức Chúa Giêsu Christ là đấng Cha đã sai đến. 영원한 생명을 얻기 위해서는 Để có thể nhận được sự sống đời đời 구원을 받아야 되잖아요. thì cần phải nhận được sự cứu rỗi đúng không ạ? 구원을 어떻게 받냐? Thế thì làm thế nào để nhận được sự cứu rỗi 하나님과 예수 그리스도를 정확하게 알 때 구원받을 수 있습니다. Khi mà mình nhận biết chính xác về Đức Chúa Trời và Đức Chúa Giêsu thì có thể nhận được sự cứu rỗi 안다라는 것은 믿는다는 것과 같은 말이에요. 여기서는 Cái từ nhận biết ở đây thì giống với từ tin 정확하게 알 때 정확하게 믿을 수 있는 겁니다. Khi mà mình biết một cách chính xác thì mình có thể tin 너희가 참으로 하나님의 은혜를 깨달은 날부터 Từ ngày anh em nhận biết ân điển của Đức Chúa Trời. 골로새서 1장에 보면은 Ở trong sách Cô-lô-se đoạn 1 깨닫는다라는 표현도 나오는데 ở trong đó có nói đến cái từ nhận biết 그 깨닫는다는 말도 특별한 말이 아니에요. cái ngày nhận biết đó 정확하게 안다는 얘기예요. cái từ nhận biết đó chính là cái việc mình biết chính xác 골로새서 1장 6절에 Ở 나오잖아요. trong Cô-lô-se đoạn 1 câu 6 có nói đến điều này 그 사전적으로 깨닫는다라는 그런 깨달음의 의미를 찾아보면은 Khi mà tìm ý nghĩa của từ nhận biết trong từ điển 자기가 고민하고 찾고자 했던 일의 답을 찾았을 때 그때 깨닫는다는 표현을 Người ta 씁니다. sử dụng cái từ nhận biết khi mà bản thân đang suy nghĩ, lo lắng hay là muốn tìm đáp án của một vấn đề và khi mà mình biết được câu trả lời cho vấn đề đó thì người ta sử dụng từ nhận biết 그러니까 복음은 깨달아야지 구원받을 수 있어요. Tin lành mình phải nhận biết được. 복음은 구원은 복음을 깨달을 때 받을 수 있는 거예요. Khi mà mình nhận biết tin lành thì mới có thể nhận được sự cứu rỗi 복음이라는 것은 예수 그리스도의 하신 일을 가리키는 거예요. Tin lành ở đây là chỉ về công việc mà Đức Chúa Giêsu Christ đã làm 예수님이 십자가에서 우리를 위해서 무슨 일을 하셨는지. Đức Chúa Giêsu đã làm việc gì cho chúng ta? 근데 그것을 너무 쉽잖아요. Điều đó thì rất dễ đúng không ạ? 근데 그것을 뭐 첫날부터 알려드려도 Kể cả cho mọi người biết cái điều này ngay từ bằng ngày đầu 깨닫지 못해요. nhưng mà cũng không có thể nhận biết được 답은 답인데 Mặc dù đấy là đáp án 문제를 모르잖아요. nhưng mình lại không biết vấn đề của mình là gì 답이라는 것은 Đáp án là cái 문제가 있을 때 답이 필요하죠. cần thiết
khi mà mình có vấn đề ạ. 예, 그래서 전도 집회를 우리 6일, 7일 하지 Bởi 않습니까? vậy nên chẳng phải là chúng ta nghe hội thảo kinh thánh trong suốt 6 đến 7 ngày đúng không 그 ạ? 앞에 있는 내용은 다 문제를 제기하는 겁니다. Tất cả những cái nội dung phía trước đó đều là đang đưa ra vấn đề ạ. 구원이 필요하다라는 그 문제를 제시해 주는 거예요. Đây để đưa ra cho mọi người biết cái vấn đề là mình cần nhận được sự cứu rỗi à? 그렇잖아요? Đúng không ạ? 예. 그래서 그 문제가 확실히 깨달아진 사람, Khi mà người nào nhận biết thực sự cái vấn đề của mình ạ, 인생에 어떤 문제가 있고 biết được trong cuộc đời của mình có vấn đề ạ, 또 구원의 필요성을 알게 된 사람, và biết được tính cần thiết của sự cứu rỗi ạ, 그 지옥이 있고 và biết 내가 được có địa ngục 지옥에 들어간다는 것을 아는 사람, và biết được mình phải đi xuống địa ngục. 예, 그 사람은 복음이 필요해져요. Người mà biết điều đó thì sẽ cần đến sự cứu rỗi ạ, cần đến tin 어떻게 lành ạ, 하면은 지옥에 안 갈 수 있을까? và sẽ suy nghĩ là làm thế nào để không phải đi xuống địa ngục ạ. 그러니까 그 사람에게 답이 필요한 거예요. Đối với người đó thì sẽ cần đáp án ạ. 그런 상태로 이 복음이 주어질 때 Khi mà tin lành được trao cho người ở trong trạng thái đó ạ, 예, 구원이 이루어지는 겁니다. thì sự cứu rỗi mới hình thành cái của người 그러니까 đó ạ. 복음을 깨달아야 된다라는 말이 정확한 거예요. Bởi vậy nên cái từ nhận biết tin lành đó là điều chính xác ạ. 예. 그리고 여기 3절에 보시면은 Ở trong câu 3 ở đây ạ. 하나님이란 단어 앞에 수식이 붙어 있죠. Ở phía sau từ Đức Chúa Trời thì có gắn thêm cái trợ từ đúng không ạ? 유일하신 참 하나님을 알아야 된다. Đó là mình phải nhận biết Đức Chúa Trời là duy nhất và chân thật ạ. 이 창조주는 유일하신 분이에요. Đấng sáng tạo là đấng duy nhất ạ. 그래서 우주 만물을 창조하신 신은 Thần mà đã tạo ra vũ trụ và muôn vật 한 분이죠, 한 분. chỉ là một đấng thôi ạ. 이걸 정확하게 알아야 돼. Cái này mình phải biết một cách chính xác ạ. 그래야 참된 신을 구분할 수 있다니까. Phải thế thì mình mới phân biệt được thần thực sự ạ. 하나님도 믿고 뭐 chứ không 다른 phải là 여러 신들도 같이 믿는다. 이거는 있을 수가 없어요. cái việc mà mình tin cả Đức Chúa Trời và tin cả những cái thần khác thì đây là chuyện không thể ạ. 이사야 45장 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Ê-sai đoạn 45 ạ. 이사야 45장 Ê-sai đoạn 45 ạ. 18절입니다. Câu 18 ạ. 이사야 45장 18절. Ê-sai đoạn 45 câu 18 ạ. 여호와는 하늘을 창조하신 하나님이시며 땅도 조성하시고 경고케 하시되 헛되이 창조치 아니하시고 사람으로 거하게 지으신 자신이라. 그 말씀에 나는 여호와라. 나 외에 다른 이가 없느니라. Vì Đức Chúa Trời là đấng đã sáng tạo các tầng trời, là Đức Chúa Trời đã tạo nên quả đất, Ngài làm ra và lập vững nó, chẳng phải sáng tạo để bỏ hoang, nhưng làm nên để con người ở. Đấng ấy phán thế này, ta là Đức Giê-hô-va, không có đấng nào khác. 하나님은 우주 만물을 창조하신 분이잖아요. Đức Trời là đấng đã tạo dựng ra trời đất và vũ trụ đúng không ạ? 그리고 마지막 부분에 뭐라고 돼 Và 있습니까? phần cuối cùng Chúa có nói điều gì đây ạ? 나 외에 다른 이가 없느니라. Không có đấng nào khác ạ. 계속 유일하신 하나님, 하나이신 분을 강조하고 있는 겁니다. Ở trong đây liên tục nhấn mạnh rằng Đức Trời là đấng duy nhất ạ. Chỉ có một đấng thôi ạ. 그래서 하나님만이 유일한 신이라는 걸 알아야 돼요. Mình phải biết rằng chỉ có mỗi Đức Chúa Trời là đấng duy nhất ạ, là 그러니까 thần thực 구원을 sự ạ. 받고 나면은 Nên sau khi mà mình nhận được sự cứu rỗi ạ, 집에 있는 우상들을 다 정리하게 되잖아요. thì mình sắp xếp dẹp những tượng thần ở trong nhà đi đúng không ạ? 그게 자연스러운 거예요. Đó là điều rất tự nhiên ạ. 왜냐하면 그게 참된 신이 아니기 Bởi 때문에. vì mình biết đó không phải là thần thực sự ạ. 정말 구원을 받은 사람은 그것을 자연스럽게 정리하게 됩니다. Người mà đã nhận được sự cứu rỗi thực sự thì tự nhiên, tự động sẽ dẹp những cái đó đi ạ. 욥기도 한번 보시죠. Sách Gióp ạ. 욥기 31장. Sách Gióp đoạn 31 ạ. 욥기 31장 Sách Gióp đoạn 31 ạ. 15절입니다. Câu 15 ạ. 욥기 31장 15절. Gióp đoạn 31 câu 15 ạ. 나를 태속에서 만드신 자가 그도 만들지 아니하셨느냐? 우리를 뱃속에 지으신 자가 하나가 아니시냐? Đấng tạo dựng tôi trong dạ mẹ tôi, không dựng nên họ sao? Chẳng phải chỉ có một đấng dựng nên chúng ta trong lòng mẹ đó sao? 우주 만물을 창조하신 창조주께서 Đấng sáng tạo đã tạo dựng ra vũ trụ và muôn vật, 우리의 몸도 만드신 겁니다. cũng đã tạo ra cơ thể của chúng ta 우리의 영혼도 만드신 và 겁니다. cũng đã tạo ra linh hồn của chúng ta. 여기서도 만드신 자가 하나가 아니시냐 말씀하시죠. Và ở đây cũng đã nói rằng chẳng phải chỉ có một đấng dựng nên chúng ta hay sao?
그러니까 이 성경 말씀대로 đúng theo lời Kinh Thánh à? 정말 그것이 확실하게 믿어져야 돼요. Chúng ta phải tin một cách chắc chắn theo lời Kinh Thánh à? 예, 정말 하나님이 계시냐? Thực sự có Đức Chúa Trời tồn tại hay 예, không? 그 문제를 분명하게 우리가 깊게 생각해 봐야 됩니다. Chúng ta cần phải suy nghĩ một cách rõ ràng và sâu sắc về vấn đề này à? 이 성경의 많은 내용이 땅의 일에 대해서 말씀하고 Trong 있습니다. sách Kinh Thánh thì nói nhiều vấn đề về những việc thuộc về đất à? 하나님이 살아계신다는 것을 기록하고 있다는 거예요. Ở trong này có ghi chép về sự tồn tại của Đức Chúa Trời à? 역사를 통해서 Thông qua lịch sử, 또 과학적인 thông qua khoa học, 증거들을 통해서 thông qua những chứng cứ đó à? 또 예언의 성취를 통해서 Hay thông qua những sự ứng nghiệm về lời tiên tri à? 예, 우리에게 말씀하고 있죠. Mà đang nói với chúng ta về những điều này đúng không ạ? 이 성경의 예언이요 굉장히 많죠. Lời tiên tri ở trong Kinh Thánh thì rất nhiều đúng không ạ? 예, 이 학자들은요 3만 가지 이상의 예언이 성경에 기록돼 있다라고 합니다. Các nhà học giả có nói rằng ở trong Kinh Thánh có đến 30.000 lời tiên tri ạ. 예. 성경은 수천 년 전에 기록됐기 때문에 Vì sách Kinh Thánh đã được ghi chép từ hàng ngàn năm trước đây ạ. 그 말씀이 우리 시대에 문자 그대로 이루어진다는 것은 기적이죠, 기적. Và cái việc mà những lời Kinh Thánh đó được ứng nghiệm theo đúng từng từ từng chứa ở trong thời đại của chúng ta bây giờ thì đó chính là kỳ tích đúng không ạ? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 있을 수가 없는 일. Đó là chuyện khó có thể xảy ra. 수천 년 후의 일을 예언할 수 있는 사람이 어디 있어요? Lấy đâu ra người nào có thể tiên tri trước về một việc sẽ xảy ra sau hàng nghìn năm sau ạ? 여기 100년 전에 IBM 회장이 이런 말을 했답니다. Một người khoảng 100 năm trước đây của công ty IBM đã nói như thế này ạ. 미국에 IBM이라는 회사 있죠? Ở bên Mỹ thì có một công ty tên là IBM ạ. 거기서 컴퓨터를 만들고 Và ở đó thì người ta tạo ra máy tính ạ. 많이 팔았죠. Và đã bán được rất nhiều ạ. 근데 이 100년 전에 Nhưng khoảng 100 năm trước đây ạ, 컴퓨터는 살 사람이 없어요. người này nói rằng người ta nói rằng là sẽ không có ai mua máy tính đâu. 왜냐면 이게 너무 기계가요. 옛날 컴퓨터는 막 되게 컸거든요. Tại vì cái máy tính ngày xưa nó rất là bự ạ. 그러니까 그거 뭐 너무 비싸고 Và nó cũng rất là mắc ạ. 야, 이걸 어떻게 파냐. Thì người ta nghĩ làm sao mà bán được cái này ạ? 그런데 지금 어때요? Thế nhưng mà bây giờ thì thế nào ạ? 집집마다 Mỗi nhà, 사람마다 mỗi người 다 컴퓨터가 있잖아요. đều có máy tính, có điện thoại thông minh. 640kB는 누구에게나 충분한 메모리 용량이다. 640 KB là dung lượng bộ nhớ đủ cho bất kỳ ai. 네, 이게 한 40년 전에 빌 게이츠가 그런 말을 했습니다. Đây là điều mà Bill Gates đã chia sẻ cách đây 40 năm trước ạ. 네. 그 메모리 칩 있잖아요, 메모리 칩. Trong cái thẻ nhớ ạ, 예, 거기에 이제 데이터를 집어넣고. người ta sẽ cho dữ liệu vào trong đấy ạ. 네. 빌 게이츠예요. Đây là Bill Gates người đã chia sẻ câu đấy ạ. 마이크로소프트 회사를 만든 Người mà đã sáng lập công ty Microsoft ạ. 이 컴퓨터 분야의 전문가잖아요, 전문가. Ông là một chuyên gia về lĩnh vực máy tính ạ. 이 당시에 가장 잘 아는 사람. Và là người biết rõ về lĩnh vực này nhất trong thời điểm đó ạ. 근데 이 말은 Nhưng mà- 틀린 말이 됐죠. Nhưng mà Thulin mà đi. 틀렸죠. Nhưng mà lời chia sẻ này của ông lúc đấy bây giờ đã trở thành một lời sai 지금 đúng không ạ? 사람들이 갖고 다니는 그 메모리 카드는요, Bởi vì cái thẻ nhớ bây giờ mỗi người đang dùng ạ 엄청 크거든요. là có cái dung lượng rất lớn ạ. 그것도 막 부족해. Và dù lớn như vậy vẫn thiếu ạ. 공기보다 무거우면서 하늘을 날 수 있는 기계를 만드는 것은 불가능하다. Hai người này thì nói rằng không thể chế tạo một cỗ máy có thể bay trên không trung trong khi nặng hơn không khí được. 이 사람도 영국의 과학자잖아요. Người này cũng là một nhà khoa học của Anh Quốc ạ. 날 수는 없다. 사람이 날 수는 없다. 뭐 이런 Người này nói 말이죠. rằng là ấy là con người không có thể bay được ạ. 근데 이 말을 한 이후에 10년 뒤에 Nhưng mà chỉ 10 năm sau khi mà người này phát ngôn câu này ạ, 비행기가 개발되기 시작했죠. máy bay đã bắt đầu được phát minh đúng không ạ? 그러니까 예언이라는 것은 Bởi vậy nên lời tiên tri ạ, 사람의 영역이 아니에요. nó không phải nằm ở trong lĩnh vực của con người ạ. 너는 내일 일을 알지 못하는도다. Con không biết được ngày mai sẽ xảy ra điều gì. 하루 동안에 무슨 일이 날는지 내가 알지 못한다고 그랬죠. Chúa đã nói là vì con chẳng biết ngày mai sẽ xảy ra điều gì đúng không ạ? 사람은요 한치 앞을 몰라요. Con người thì không biết được cái chuyện sẽ xảy ra trước mắt à? 오늘 오후에 어떤 일이 벌어질지 아무도 모른다고. Không một ai có thể biết được rằng chiều nay sẽ xảy ra điều gì à? 내일은요. Hay là ngày mai à? 일주일 뒤는요. Một tuần sau à? 모른다니까요. Mình không biết được à? 그런데 성경은 Nhưng mà ở trong Kinh Thánh à, 많은 내용의 예언들을 담고 있습니다. có ghi chép rất nhiều nội dung về những lời tiên tri à? 그 예언을 하신 이유가 뭐냐? Lý do mà Chúa tiên tri như vậy là gì à?
하나님이라는 거 알려주시는 거예요. để cho chúng ta biết rằng có Đức Chúa Trời tồn tại. 이 성경이 단지 사람의 생각으로 쓴 책이 아니다라는 거죠. Ý nói cho chúng ta biết rằng sách Kinh Thánh này không phải đơn thuần chỉ là cuốn sách Kinh Thánh được viết theo suy nghĩ của con người à. 요한복음 13장을 Chúng 보겠습니다. ta cùng mở sách Giăng đoạn 13. 요한복음 13장 Sách Giăng đoạn 13. (19) 절입니다. Câu 19 à. 요한복음 13장 19절. Giăng đoạn 13 câu 19 à. 지금부터 일이 이루기 전에 미리 너희에게 이름은 일이 이룰 때에 내가 그인 줄 너희로 믿게 하려 함이로라. Bây giờ ta nói điều này với các con trước khi việc xảy ra, để khi việc xảy ra thì các con tin rằng ta là đấng hằng hữu. 예수님도요 미래의 일을 많이 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã nói nhiều chuyện của tương lai à. 구약 성경에도 예언을 많이 해주셨죠. Ở trong Cựu Ước Chúa cũng đã nói tiên tri nhiều đúng không ạ? 그 예언을 기록해 두신 목적이 뭐냐? Mục đích của việc Chúa ghi chép lại những lời tiên tri đó là gì ạ? 우리에게 믿게 하시려고 그런 거예요. Đó là để chúng ta tin à? 하나님이 살아계신 것을 믿게 하시려고. Để chúng ta tin rằng đồi trời hằng sống à? 그러니까 우리가 이 예언의 말씀들을 자세히 보면은 Và khi mà chúng ta xem kỹ những lời tiên tri à, 하나님 믿을 수가 있죠. chúng ta có thể tin vào đồi trời 하나님이 đúng không ạ? 정말 살아계시는구나. À, là có Đức Chúa Trời tồn tại. 이 성경은 사람의 책이 아니구나. Sách Kinh Thánh này không phải là sách của con người. 너희는 여호와의 책을 자세히 읽어보라. Hãy tìm trong sách Đức Giê-hô-va và đọc. 하나님 살아계시고 아, 하나님 Đức Chúa Trời tồn 성경책을 tại. 주셨구나. Và Đức Chúa Trời đã ban cho con người sách Kinh Thánh. 예, 그걸 알 수가 있는 Chúng 겁니다. ta có thể biết được điều đó thông qua những lời 그리고 tiên tri 예언의 à. 목적은요. Và mục đích của việc tiên tri à. 마가복음 13장도 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Mác đoạn 13. 마가복음 13장. Mác đoạn 13. 오늘은 성경책을 좀 많이 찾아볼게요. Hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm Kinh Thánh nhiều ạ. 마가복음 13장 Mác đoạn 13. 23절입니다. Câu 23. 마가복음 13장 23절. Sách Mác đoạn 13 câu 23. 너희는 삼가라. 내가 모든 일을 너희에게 미리 말하였노라. Hãy cảnh giác, ta đã nói trước mọi chuyện cho các con rồi. 예, 삼가라. Hãy 예, 준비하라는 얘기잖아요. cảnh giác ở đây tức là phải chuẩn bị à. 그러니까 하나님의 예언의 말씀이 있고 Có lời tiên tri của Đức Chúa Trời. 예언이 반드시 이루어지기 때문에 Và vì lời tiên tri này nhất định sẽ thành sự thật à. 준비하라는 거잖아요. Thì phải chuẩn bị à. 그죠? Đúng không ạ? 준비하게끔 하신 거예요. Chúa đã viết ra để mình chuẩn bị à. 이 성경에 예언의 말씀이 많습니다. Trong Kinh Thánh có nhiều lời tiên tri à. 보편적인 예언의 말씀도 있죠. Cũng có nhiều lời tiên tri mang tính phổ biến đúng không ạ? 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있으리니. Theo như đã định cho loài người phải chết một lần rồi chịu phán xét. 모든 사람에게 해당되는 예언의 말씀이에요. Đây là lời tiên tri đúng với tất cả mọi người đúng không ạ? 우리는 반드시 한 번 죽죠. Nhất định chúng ta ai rồi cũng sẽ phải chết 그리고 đúng không 그 ạ? 뒤에 심판이 있다는 것을 우리가 알아야 됩니다. Và chúng ta phải biết được rằng đằng sau cái chết sẽ có sự phán xét à? 예수님이 오셔서 Đức Chúa Giêsu đến à? 인자는 Và đã đến nói rằng à? 기록된 대로 가거니와. Con người đã đến theo như đã ghi chép. 하나님 말씀대로 예수님이 그대로 오셨고 그대로 사셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã đến theo đúng như lời Đồi Trời đã nói và đã sống theo như những gì mà Đồi Trời đã ghi chép ạ. 이 성경에는 많은 사람들의 운명이 기록돼 있기 때문에 Vì trong sách Kinh Thánh có ghi chép về vận mệnh của rất nhiều người ạ. 우리가 말하고 행동하는 그런 모든 것들의 결과가 성경에는 다 이미 나와 있잖아요. Bởi vậy nên mọi kết quả của mọi lời nói và hành động của chúng ta đều đã được ghi chép ở trong Kinh Thánh ạ. 그래서 우리 보편적인 그런 삶의 결과도 성경을 통해서 볼 수 있는 거예요. Bởi vậy nên là cái kết quả mang tính phổ biến của cuộc đời chúng ta cũng có thể thấy được ở trong Kinh Thánh ạ. 그래서 이렇게 살면 이렇게 된다. Nếu như mà sống như thế này thì sẽ thành ra như thế này. 그게 성경에 기록돼 있는 거잖아요. Đó là điều cũng đã được ghi chép ở trong Kinh Thánh đúng không ạ? 상에 대한 결과도 Với cả 벌에 kết quả 대한 của phần thưởng hay về hình phạt ạ, 결과도 cũng đã được ghi chép ạ. 성경에 기록돼 있기 때문에 Cũng đã được ghi chép trong Kinh Thánh ạ. 이 사람의 어떤 말과 행동을 보면 Nên là khi mà nhìn vào lời nói hay hành động của một ai đó, 어떤 결과가 있을지 예상이 되는 거예요. mình cũng có thể dự đoán trước được rằng là sẽ dẫn đến một cái kết quả như thế nào 그래서 ạ. 내 자신을 돌아볼 때도 Và kể cả 마찬가지죠. khi mà mình nhìn nhận lại bản thân mình cũng vậy thôi ạ. 내가 하나님 말씀과 Khi mà mình đối chiếu mình với lời của Chúa ạ, 내 자신을 이렇게 비춰볼 필요가 있죠. 하나님의 민공- 말씀을 통해서.
Mình cũng cần phải đối chiếu bản thân mình với lời của Đức Chúa Trời ạ. 예, 그러면 알 수 있는 거예요. Và như thế mình có thể biết được ạ 어떠한 결과가 있겠다. là sẽ có một kết quả như thế nào ạ. 그리고 신명기 18장도 Chúng ta cùng 보시죠. mở sách Phục truyền luật lệ ký đoạn 18 ạ. 신명기 18장 Phục truyền luật lệ ký đoạn 18 ạ. 21절입니다. Câu 21 ạ. 내가 혹시 심중에 이르기를 그 말이 여호와의 이르신 말씀인지 우리가 어떻게 알리오 하리라. Anh em có thể thắc mắc trong lòng, làm sao chúng ta nhận biết được lời nào là lời Đức Giê-hô-va không phán? 예, 이렇게 이 마음속에 생각하는 사람들이 많이 있어요. Cũng có nhiều người suy nghĩ như thế này ở trong lòng ạ. 야, 이 성경이 하나님 말씀인 거 어떻게 아냐? Làm thế nào để biết được lời này là lời Kinh Thánh là lời của Đức Chúa Trời? 18장 21절. Đoạn 18 câu 22 ạ. 못. Câu 1 ạ. 하무이못. 21 ạ. 그런데 22절에 답이 나오죠. Thế nhưng ở trong câu 22 có đáp án đúng không ạ? 만일 선지자가 있어서 여호와의 이름으로 말한 일에 증언도 없고 성취함도 없으면 이는 여호와의 말씀하신 것이 아니요. Khi có một kẻ tiên tri nhân danh Đức Giê-hô-va mà nói nhưng lời người đó nói không xảy đến và không ứng nghiệm thì đó không phải là lời của Đức Giê-hô-va đã phán. 여기도 하나님의 말씀이라는 증거가 무엇이냐 제시된 것이 Và điều mà đưa ra chứng cứ rằng đây là lời của Đức Chúa Trời đó là gì ạ? 예언과 성취를 말하는 거예요. Đó là nói về sự ứng nghiệm của lời tiên tri ạ. 하나님의 이름으로 말한 내용은 반드시 성취가 된다. Những nội dung mà nói nhân danh Đức Giê-hô-va thì nhất định sẽ phải ứng nghiệm ạ. 그만큼 예언의 말씀이 많은 거예요. Tức là có nghĩa là có nhiều lời tiên tri như vậy ạ. 그리고 여기 마지막 부분에 Và phần cuối cùng có nói ở đây ạ. 너는 그를 두려워 말지니라 그랬죠. Anh em đừng sợ người ấy đúng không ạ? 그러니까 성취함이 없으면은 Tức là nếu như không có sự ứng nghiệm ạ 그거는 하나님 말씀하신 거 아니니까 thì đó không phải là Đức Chúa Trời phán ạ. 두려워할 필요가 없다. Thì không cần phải sợ ạ. 그런데 반대로 Nhưng ngược lại ạ. 하나님의 말씀이 그대로 이루어지는 것을 보거든 Nếu như mà mình thấy lời của Đức Chúa Trời được ứng nghiệm y như vậy ạ 하나님을 두려워해야 된다는 거예요. thì mình phải sợ hãi Đức Chúa Trời ạ. 우리가 예언을 살펴볼 때 Khi mà chúng ta xem xét những lời tiên tri ạ 그 목적이요. thì mục đích của nó ạ 뭐 하나님을 믿게 하려고 또 대비케 하려고 để 그리고 tin, 하나님을 경외케 하려고 하는 겁니다. để là tin hay là để làm kính sợ Đức Chúa Trời. 여기 두려워 말지니라 반대로 두려워하라는 거거든요. Ở đây đã nói là anh em đừng sợ nhưng mà ngược nghĩa lại thì đó là sợ ạ. 그 예언의 말씀이 그대로 이루어지는 것을 보거든 우리가 두려움을 느껴야 돼요. Tức là khi mà chúng ta thấy những lời tiên tri được ứng nghiệm y như vậy thì chúng ta phải có lòng sợ sệt ạ. 우리가 요한계시록 13장의 마지막 시대에 그런 화폐가 개혁될 것을 우리가 배웠잖아요. Trong sách Khải Huyền đoạn 13 chúng ta đã được học về lời tiên tri nói về việc sẽ cải cách tiền tệ đúng không ạ? 이미 중국에서는요. Ở bên Trung Quốc chưa gì ạ? 이제 현금을 거의 안 쓰기 시작했답니다. Chưa gì ở bên Trung Quốc bây giờ đã gần như không sử dụng tiền mặt nữa ạ. 그리고 전자화폐를 주로 쓰는 거예요. Và chủ yếu là người ta đang giao dịch bằng những đồng tiền thương mại điện tử 그래서 ạ. 어떤 영상을 봤는데 Có một cái video như thế này ạ. 시장에서 이제 물건 사는 거예요, 그냥 Ở chợ 채소. người ta mua rau ạ. 근데 시장에 길거리에서 파는 그 상인도 Nhưng mà kể cả là một cái người bán rau ở ngoài lề đường ạ, lề đường ạ. 현금을 안 받더라고요. Nhưng mà người ta không có nhận tiền mặt, cũng không mang tiền mặt đi ạ. 그래서 돈을 내니까 이거 거스름 돈이 없는 거예요. Khi mà người ta trả tiền mặt ạ, thì người ta không có tiền lẻ để trả lại 이 ạ. 현금을 계속 안 쓰기 시작합니다. Nên mà bây giờ bắt đầu người ta dần không sử dụng tiền mặt nữa ạ. 베트남에서도 Ở Việt Nam mình cũng vậy ạ. 이제 그 사업주의 계좌를 다 정부에서 다 확인한다고 그랬잖아요. Bây giờ là chính phủ đều kiểm tra những cái tài khoản của người làm kinh doanh đúng không ạ? 왜 그러냐면 세금을 매기려고 하는 거거든요. Tại vì là làm như vậy là để đánh thuế ạ. 현금을 쓰면은 Nếu như mà mình sử dụng tiền mặt ạ, 확인이 안 돼, 확인. thì không có thể xác minh được ạ. 돈을 얼마나 벌었는지, Không xác minh được là người đấy kiếm được bao nhiêu tiền. 돈이 어떻게 흘러가는지. Và cũng không biết là tiền chi ra được bao nhiêu ạ. 왜냐면 현금 쓴 거는 흔적이 안 남으니까. Nếu như mà sử dụng tiền mặt thì không có để lại dấu tích giao dịch ạ. 근데 카드를 쓰면 Nhưng nếu như sử dụng thẻ 또 ạ, 계좌 이체하면 nếu như mà chuyển khoản ạ, 다 남잖아요. thì nó sẽ để lại hết đúng không ạ? 그래서 그거를 철저하게 조사해서 Nhưng mà nếu như mà mình kiểm tra một cách kỹ lưỡng ạ, điều tra kỹ lưỡng ạ, 세금을 정확하게 매긴다 이 말이에요. thì người ta sẽ tính thuế một cách kỹ lưỡng được ạ. 목적은 그겁니다. Mục đích là để như vậy ạ. 그런데 성경적으로 보면은 Nhưng nếu như mà nhìn về mặt kinh thánh ạ, 이 정부가 모든 국민들의 그런 생활을 관리하는 거예요.
Chính phủ sẽ muốn quản lý mọi đời sống sinh hoạt của người dân à? 예, 나중에 이제 그 계시록에 보면 적그리스도가 등장을 하고 như 하나의 정부가 세워지잖아요. Như trong Khải Huyền có nói sau này kẻ chống đấng Christ sẽ xuất hiện và sẽ hình thành một chính phủ thế giới, đúng không ạ? 그 적그리스도는 엄청난 힘을 권력을 가지고 세계를 통치하는데 Kẻ chống đấng Christ này là một người có thế lực rất là mạnh và sẽ thống trị toàn thế giới à? 일단 통제가 될 수 있도록 기반이 갖춰져야 되거든요. Nên là nó phải có một cái nền tảng cơ bản để có thể cai trị thống trị được à? 정부의 힘이 커져야 되고. Sức mạnh của chính phủ phải tăng mạnh lên à? 그래서 화폐가 개혁이 되는 거예요. Bởi vậy nên mới có cái việc là công cuộc cải cách tiền tệ à? 예, 이제 현금이 없어지고 Tiền mặt khi mà không còn nữa à? 돈의 흐름이 다 보이게 될 겁니다. 정부에서. Ừ. 정부가 알게 될 거예요. Chính phủ sẽ thấy hết được cái nguồn tiền của mình ra vào như thế nào ạ? 그렇게 되고 있어요. Mọi chuyện đã đang xảy ra như vậy 그러니까 ạ. 이 하나님 말씀대로 세상이 돌아가니까 두렵잖아요. Và khi mà chúng ta thấy được thế giới nó đang xoay chuyển theo như lời Kinh Thánh á, thì chúng ta cảm thấy sợ hãi, đúng không ạ? 이 경외하게 하려고 하나님 그렇게 하신 겁니다. Đức Trời làm như vậy là cũng để mình có lòng kính sợ Đức Trời nữa ạ. 그리고 이사야 48장에 보시면 Chúng ta cùng mở sang sách Ê-sai đoạn 48 ạ. 이사야 48장에 Ê-sai đoạn 48. 3절입니다. Câu 3. 여호와께서 가라사대 내가 옛적에 장례사를 구하였고 내 입에서 내어 보였고 내가 호련히 그 일을 행하여 이루었느니라. Ta đã báo trước từ xưa những việc qua rồi, những việc ấy ra từ miệng ta và ta đã nói cho chúng biết, thình lình ta thực hiện và những việc ấy xảy ra. 하나님이 미래의 일을 말씀하셨고 그것을 이루셨잖아요. Đức Trời đã nói chuyện tương lai và Ngài đã thực hiện điều đó, đúng không ạ? 4절입니다. Câu 4 à. 내가 알거니와 너는 완악하며 내 목의 힘줄은 무쇠요 내 이마는 노시라. Vì ta biết ngươi cứng đầu, cổ ngươi có gân sắt, trán ngươi cứng như đồng. 예, 이 목이 너무 꽂아가지고 굽혀지지 않는 거죠. Tức là cổ nó quá cứng ạ, nên là không có chịu cúi đầu được ạ. 예, 목을 굽히지 않는 거예요. Đầu cứng, cổ cứng đầu nên là không có chịu cúi đầu ạ. 그러니까 하나님이 계신 것이 드러나면 고개를 숙여야 되거든요. Khi mà mình đã phát hiện ra sự tồn tại của Đức Trời thì mình phải biết cúi đầu ạ. 그런데 Nhưng 고개 mà, 숙이지 않는 겁니다. nhưng mà lại không cúi đầu ạ. 내 이마는 노치라. Ở đây có nói rằng là lưỡi ngựa ở đâu, trán ngươi cứng như đồng. 잘못하면 혼나잖아요. Nếu như mà làm sai thì sẽ bị mắng, đúng không ạ? 그래서 이마를 때리는 경우 있습니다. 꿀밤이라고 그러죠. Nên là cũng có trường hợp là gõ trán, đúng không ạ? 하나님이 잘못한 것이 있으면 그것을 꾸짖는데 Khi mà mình có điều gì làm sai thì Đức Trời cũng gõ trán ạ. 이마가 노시예요. Nhưng mà trán lại làm bằng đồng à? 딱딱하다 이 말이죠. Ý nói rằng rất là cứng à? 예, 맞아도 Cho dù bị đánh à? 예? 아픈 것도 모르고 Cũng không biết đau là gì à? 돌이키지도 않고 Cũng không quay đầu à? 그런 교만한 모습을 가리키는 겁니다. Ở đây là chỉ về cái hình ảnh kiêu ngạo à? 5절입니다. Câu 5 à? 그러므로 내가 이 일을 옛적부터 내게 고하였고 성사하기 전에 그것을 내게 보였느니라. Nên ta báo trước, ta đã báo cho ngươi những điều ấy từ xưa, ta đã cho ngươi biết trước khi nó xảy ra. 그렇지 않았다면 내 말이 내 신에 행한 바요 내 새긴 신상과 부어 만든 신상에 명한 바라 하였으리라. Kẻo người nói, tượng thần của tôi đã làm những điều ấy, tượng chạm, tượng đúc của tôi đã truyền như thế. 예. 하나님이 예언을 하시고 이루시잖아요. Đức Trời là đã tiên tri và đã thực hiện điều 근데 đó ạ. 미리 말씀을 안 해놓으시고 Nhưng nếu như Chúa không có nói trước à? 그냥 하나님이 능력으로 그런 것들을 행하셨다면 Và Ngài cứ thế dùng năng lực của mình để thực hiện những điều này à? 하나님이 하신 일이라는 것을 인정하지 않는다는 얘기예요. Thì ý là con người sẽ không công nhận rằng đây là việc mà Đức Trời đã làm à? 여러 가지 핑계를 대는 겁니다. Sẽ viện cớ nhiều cái à? 그래서 핑계치 못하게 하시려고 예언의 말씀을 미리 다 기록해 놓으신 Bởi 거예요. vậy nên Đức Trời ghi chép trước những lời tiên tri để con người không có thể viện cớ được à? 예. 우리가 지옥에 가면요 핑계할 말이 없어요. Khi mà chúng ta xuống địa ngục thì không có gì để chúng ta có thể viện cớ được à? 저는 증거가 부족해서 못 믿었습니다. Không có thể viện cớ rằng là vì thiếu chứng cứ nên là tôi không tin được. 저는 전도 집회 들을 기회가 없었습니다. Tôi không có cơ hội để nghe hội thảo nên tôi không tin được. 못 믿을 만한 상황이었습니다. Nó là cái hoàn cảnh để có thể không tin à? 예.
그 핑계 댈 만하잖아요. Nó có thể đáng để viện cớ đúng không ạ? 근데 지옥에 간 사람들 있잖아요. 지옥 간 부자도 있고. Nhưng kể cả những người đi xuống địa ngục, đó cũng có người giàu phải xuống địa ngục à? 핑계 대는 사람이 없어요. Không có người nào là có thể viện cớ à? 할 말이 없어요. Không có điều gì để có thể nói nữa à? 왜냐면 하나님이 우리에게 믿을 만한 증거들을 많이 Bởi 주셨거든요. vì Đức Chúa Trời đã cho chúng ta quá nhiều chứng cứ để có thể tin à? 믿을 만한 기회를 많이 주셨습니다. Đã cho mình quá nhiều cơ hội để có thể tin à? 하나님 앞에 가면은 그것을 다 알게 될 Và 거예요. khi mà mình đến trước mặt Đức Chúa Trời mình có thể biết được điều đó à? 그래서 이 땅에서도 Kể cả ở trên đất này à? 하나님이 이렇게 많은 예언을 해놓으신 이유가 Lý do mà Đức Chúa Trời để lại nhiều lời tiên tri như vậy à? 우리에게 핑계치 못하게 하시려고. Để chúng ta không có thể viện cớ được à? 하나님 정말 살아계신다는 것을 분명히 예언을 통해서 보여주시는 겁니다. Đức Chúa Trời cho chúng ta thấy về sự tồn tại của Đức Chúa Trời một cách rõ ràng thông qua những lời tiên tri được ứng nghiệm à? 예, 성경에는요 사람에 대한 예언도 있고 Trong Kinh Thánh cũng có những lời tiên tri về con người à? 그 이사야 44장에 보면은 고레스라는 사람 나오거든요. Và ở trong sách Ê-sai đoạn 44 có một lời tiên tri về Cô-ra. 예, 고레스는 Cô-rét à? 예, 그 페르시아의 초대 왕이에요. Cô-rét chính là vị vua đầu tiên của 페르시아. Ba Tư à? 그 페르시아 그 고레스가 태어나기 200년 전에 그 말씀이 기록돼 있었거든요. Có một lời Kinh Thánh được ghi chép cách thời điểm Cô-rét được sinh ra 200 năm trước à? 예, 그 구절을 나중에 고레스가 알고 깜짝 Và 놀라잖아요. sau khi mà sau này Cô-rét phát hiện ra lời Kinh Thánh đó thì đã rất bất ngờ à? 예. 한번 찾아볼까요? Chúng ta cùng tìm ạ. 이사야 44장. Ê-sai đoạn 44 à? 이사야 44장 28절. Ê-sai đoạn 44 câu 28 à? 예. 28절 보시면 Ở trong câu 80 예, câu 28 à? 고레스에 대하여는 이르기를 그는 나의 목자라 나의 모든 기쁨을 성취하리라. Tên tiếng Việt gọi là Siru ạ. Ngài là đấng đã phán rằng Siru là người chăn chiên của ta, người sẽ thực hiện mọi điều ta muốn. 예루살렘에 대하여는 이르기를 중건되리라. Ở đây có nói là người nói về Jerusalem rằng nó sẽ được xây lại. 이 고레스가 예루살렘을 중건한다라고 그렇게 예언되어 있는 거예요. Tức là ở đây đang tiên tri về việc là Siru sẽ cho xây dựng lại Jerusalem ạ. 그래서 이 페르시아가 그 이스라엘을 다스릴 때 Nên trong thời Ba Tư đang cai trị Israel ạ. 예, 유대인들이 이사야 44장을 보여준 겁니다. 그 고레스한테. Lúc đấy ạ thì dân Israel đã cho vua Siru thấy nội dung ở trong Ê-sai đoạn 44 ạ. 고레스가 깜짝 놀랐죠. Lúc đó thì Siru đã rất kinh ngạc ạ. 아, 내 이름이 기록이 돼 있네. Ở trong này có ghi chép tên của ta. 좀 좋았던 것 같아요. Có vẻ 자기 như vị 이름이 vua 기록이 돼 này 있어서. cũng cảm thấy rất thích vì thấy có ghi chép tên mình ạ. 그래서 이 말씀대로 Và theo đúng như lời Kinh Thánh này ạ, 예루살렘을 재건하는데 도와주죠. Siru đã giúp đỡ họ trong việc tái thiết lập đền thờ, tái thiết lập Jerusalem ạ. 이 고레스는 실존 인물이에요, 그죠? Siru là một nhân vật có thật đúng không ạ? 이란에 가보면은 Ở bên Iran ạ, 예, 고레스의 무덤이 있습니다. có mộ của Siru ạ. 이게 이 고레스 무덤이거든요. Đây chính là ngôi mộ của Siru ạ. 예. 이 자기 이란 사람들은 Những người Iran 이란을 세운 조상이 고레스라고 믿어요. tin rằng tổ tiên gây dựng nên nước Iran là vị vua Siru ạ. 그래서 이 무덤을 계속 보존했거든요. Bởi vậy nên họ liên tục bảo tồn ngôi mộ này ạ. 근데 이 무덤 안에서 뭐가 Nhưng 나왔냐면 mà ở trong ngôi mộ này họ đã phát hiện ra điều gì ạ? 고레스 원통이 나옵니다. Họ 원통. đã phát hiện ra hình trụ Siru ạ. 예. 고레스 원통. Hình trụ Siru 시루의 신딜러, 그죠? ghi chép về sắc lệnh của Siru. 실린더, 그죠? 1879년에 발견이 됐는데, Cái này được phát hiện vào năm 1879 ạ. 예. 그러니까 이게 고레스가 실존 인물이라는 것을 입증하는 거예요. Điều 다. này minh chứng cho chúng ta biết được rằng Siru là một nhân vật có thật ạ. 이게 이제 영국의 대형 박물관에 보존이 돼 있습니다. Và cái này nó đang được lưu trữ ở bảo tàng của Anh Quốc ạ. 영국에 가면 Ở bên Anh ạ. 볼 수 있어요. Mình có thể thấy được cái này ạ. 여기에 적혀 있는 그 말씀, 그러니까 구절들을 이게 쭉 생각해 보면은 Khi mà người ta phân tích những nội dung ở trong những câu được ghi chép ở trên hình trụ này ạ, 성경에 기록된 내용이 기록돼 있는 거예요. thì là những nội dung cũng được ghi chép ở trong Kinh Thánh ạ. 여기서 고레스가 했던 명령, Trong này có ghi chép về những mệnh lệnh của vua Siru 유대인을 도와줬다라고 하는 내용들. và những nội dung mà vua Siru đã giúp đỡ Israel ạ.
이게 이 성경 말씀이 그대로 이루어지는 거죠. Lời Kinh Thánh đã được ứng nghiệm y như vậy à? 예. 그리고 나라들에 대한 예언도 많이 있습니다. Và trong Kinh Thánh cũng có nhiều lời tiên tri về quốc gia. 이집트에 대한 예언, Lời tiên tri về Ai Cập 바벨론, hay Babylon, 뭐 헬라, Hy Lạp 또 에돔이라는 나라도 있고, hay là kể cả quốc gia Edom à, 예, 두로. Tyre ạ. 그 나라들의 예언들이 그대로 이루어졌고요. Trong Kinh Thánh những lời tiên tri về các quốc gia này đã đều được ứng nghiệm y như vậy à? 미리 기록이 된 거예요. 미리 Những điều này đã được ghi chép trước à? 기록하시고 이루신 겁니다. Và sau đó Chúa làm cho ứng nghiệm à? 그러니까 그런 역사적인 내용을 살펴보면은 Khi mà chúng ta xem những nội dung mang tính lịch sử như vậy à, 성경이 사실이라는 것을 알 수가 있죠. chúng ta có thể biết sách Kinh Thánh là sự thật à? 그리고 예수님에 대한 예언이 Và những lời tiên tri về Đức Chúa Giêsu 성경에 미리 기록이 돼 있잖아요. đã được ghi chép trước ở trong Kinh Thánh à? 학자마다 견해가 조금 다른데요. Tùy vào cái quan điểm của các nhà học giả thì nó có thể khác nhau à? 예, 어떤 사람은 320가지의 초림 예언이 기록돼 있다고 Có 이야기하고 người thì nói rằng là có 320 lời tiên tri về sự giáng lâm à? 조금 직접적인 예언들은 한 60여 가지 기록돼 있는 것 같습니다. Những cái lời tiên tri mang tính trực tiếp à thì có khoảng 60 lời à? 예, 우리가 잘 아는 대로 Theo như chúng ta cũng biết rõ à, 예수님이 어떤 집안에서 태어나는지 Đức Chúa Giêsu được sinh ra trong một gia phả như thế nào 또 어디서 태어나는지 và Ngài được ra đời ở đâu? 어떻게 태어나는지 Ngài được ra đời như thế nào? 무슨 일을 하시고 Ngài sẽ làm công việc gì? 어떻게 돌아가시는지 Và Ngài sẽ qua đời ra sao? 성경에 다 기록이 돼 Trong Kinh 있잖아요. Thánh đều đã ghi chép đúng không ạ? 그런데 이 말씀 그대로 이루어질 확률이 Nhưng cái xác suất để cho những lời tiên tri này có thể thành sự thật à? 너무 낮은 거예요. Đó là một xác suất rất thấp à? 예, 너무 낮은 거예요. Rất thấp à? 이 구약 성경은 아주 오래전에 기록이 됐죠. 예수님 탄생하기 전에 기록됐죠. Kinh Thánh Cựu Ước đã được ghi chép từ cách đây rất lâu trước khi mà Đức Chúa Giêsu được ra đời à? 이 복음서는 Mà những bản tin lành à? 마태, 마가, 누가, 요한 Matthew, Mark, Luca và Giăng đúng không ạ? 이 복음서는요. Những bản tin lành này à? 예수님이 돌아가신 이후에 Là được 기록이 됐어요. ghi chép sau khi Đức Chúa Giêsu mất à? 그러니까 이 복음서가 기록됐을 때 Đến khi mà sách tin lành được ghi chép à? 예수님을 아는 사람들이 있는 거 살아 있을 때예요. Lúc đó là cái thời điểm mà những người biết Đức Chúa Giêsu vẫn còn đang sống à? 그러니까 예수님이 했던 일이 그대로 기록이 됐는지 아니면 거짓말인지 다 알 수 있는 거예요. Nên họ còn đều có thể biết được rằng những ghi chép về Đức Chúa Giêsu có phải là thật hay là giả dối à? 왜냐면 다 예수님을 아는 사람, 예수님이 어떤 일을 행했는지 아는 사람들이거든요. Bởi vì họ đều là những người biết Đức Chúa Giêsu làm gì và là một người như thế nào ạ? 그러니까 지어낼 수가 없어요. Nên là không có thể nào mà bịa ra được à? 그러니까 이게 사실이거든요. Nên đó là sự thật à? 예수님이 어디서 탄생했고 이런 거 다 사실인 거예요. Việc mà Đức Chúa Giêsu được sinh ra ở đâu và như thế nào, đó đều là sự thật à? 몇 가지만 좀 생각해 Chúng ta sẽ 보겠습니다. cùng suy nghĩ về một vài cái à. 일단 에스겔 16장에 보면은 Ở trong sách Ê-xê-chiên đoạn 16 à, 코고리를 코에 달고 귀걸이를 귀에 달고라는 말씀이 있어요. có lời Kinh Thánh nói về việc cha khoen nơi mũi, đeo hoa tai vào tai à. 코고리 한 사람 보셨어요? Mọi người đã nhìn thấy ai đeo khoen mũi chưa? 이 코고리는 원래 소에다 하는 건데 Vốn dĩ là cái khoen mũi là để xiên cho con bò đấy ạ. 요즘에 이렇게 많이 하죠. Nhưng mà dạo gần đây mọi người hay khuyên mũi như thế này đúng không ạ? 귀걸이랑 비슷하게 생겼어요. Trông nó hình giống như cái khuyên tai luôn ạ. 그래서 코에다 해도 되고 귀에다 해도 되고. Nên là có khi là có người còn treo lên mũi và treo cả vào tai à. 우리는 그렇게 생각하잖아요. Chúng ta thì nghĩ như thế này đúng không ạ? 근데 성경의 말씀은 정확한 말씀이에요. Nhưng lời Kinh Thánh là lời rất chính xác ạ. 아무데나 갖다 붙이면 되는 게 아닙니다. Không phải là có thể đem dính vào đâu bất cứ đâu cũng được ạ. 성경은 구절마다 정확한 해석을 갖고 있어요. Từng lời Kinh Thánh phân tích ở trong Kinh Thánh đều rất chính xác ạ. 마음대로 그걸 해석해 버리면 안 되는 Chứ 거예요. không phải là phân tích theo tùy ý muốn của mình là được ạ. 코골이는 코에 달라고 했잖아요. Đã đeo khoen nơi mũi đúng không ạ? 귀걸이는 귀에 달라고 했습니다. Khuyên tai thì phải đeo vào tai à? 성경이 그런 거예요. Sách Kinh Thánh là vậy à? 우리가 생각하는 것보다 너무너무 정확합니다. Sách Kinh 정교합니다. Thánh rất là tỉ mỉ và chính xác hơn những gì chúng ta 우리 nghĩ ạ. 예수님에 관한 예언의 구절들을 몇 가지만 생각해 Chúng ta sẽ 보겠습니다. cùng xem một vài những câu Kinh Thánh tiên tri về Đức Chúa Giêsu ạ. 창세기 3장 15절에 보면 Ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 3 câu 15 ạ. 예수님은 여자의 후손으로 탄생하신다고 했습니다. Có nói rằng Đức Chúa Giêsu sẽ được sinh ra từ dòng dõi của người nữ ạ. 갈라디아서 4장 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Galati đoạn 4 ạ. 갈라디아서 Galati 갈라디아서 4장 Galati đoạn 4 ạ.
4절입니다. câu 4 này. 때가 참에 하나님이 그 아들을 보내사 여자에게서 나게 하시고 율법 아래 나게 하신 것은 Nhưng khi kỳ hạn đã được chọn, Đức Chúa Trời sai con Ngài đến do một người nữ sinh ra dưới luật pháp. 여기 창세기 3장 15절에 보면 예수님은 여자의 후손으로 나오시잖아요. Ở trong Sáng Thế Ký đoạn 3 câu 15 có tiên tri về việc Đức Chúa Giêsu sẽ được sinh ra từ dòng dõi của người nữ à? 우리는 Chúng ta 남자의 후손이잖아요. là con cháu của người nam đúng không ạ? 아담의 후손이잖아요. Là dòng dõi của Adam đúng không ạ? 남자 없이는 Nếu như không có người nam à, 태어날 수가 없어요. thì chúng ta 사람. không có thể sinh ra được à? 그런데 예수님은 Nhưng mà Đức Chúa Giêsu à, 남자랑 상관없이 được sinh 태어나셨잖아요. ra mà không hề liên quan gì với người nam à? 요셉과 동침하기 전에 Trước khi mà Mary ăn nằm với lại Joseph à, 예수님이 잉태됐잖아요. mà đã mang bầu Đức Chúa Giêsu rồi đúng không ạ? 그래서 처녀에게서 태어나실 것도 예언돼 있죠. Bởi vậy nên cũng có lời tiên tri về việc Đức Chúa Giêsu sẽ được sinh ra bởi một người trinh nữ à? 보라 처녀가 잉태하여 아들을 낳을 것이요 그 이름을 임마누엘이라 하리라. Này một trinh nữ sẽ mang thai sinh một con trai và đặt tên là Emmanuel. 임마누엘은 하나님이 우리와 함께 계시다 이런 뜻입니다. Emmanuel có nghĩa là Đức Chúa Trời ở cùng chúng ta, 예, 하나님을 말씀하시는 거예요. là Đức Chúa Trời đã nói à? 처녀가 잉태하여 어떻게 아들을 낳습니까? Làm thế nào một trinh nữ có thể mang thai và sinh một con trai à? 예수님은 성령으로 잉태된 거잖아요. Đức Chúa Giêsu là được đã được hình thành bởi Thánh Linh đúng không ạ? 예, 죄인으로 태어나지 않으셨다는 뜻이죠. Tức là Ngài đã được sinh ra mà không mang theo tội lỗi à? 그리고 예수님은 아브라함의 자손이다. Và Đức Chúa Giêsu là dòng dõi của Abraham à? 창세기 22장에 보면 Ở trong Sáng Thế Ký đoạn 22 à? 또 내 씨로 말미암아 이 아브라함 말하는 겁니다. Ở đây có nói rằng nhờ dòng dõi con. Ở đây là nói về Abraham à? 천하 만민이 복을 얻으리니 Tất cả dân tộc trên thế giới đều sẽ nhờ dòng dõi con 여기 아브라함에게 약속하신 복은요. mà được phước. Phước được ở đây hứa với lại Abraham à? 죄사함의 복을 Là 말씀하시는 거예요. nói về phước tha tội à? 3장 16절을 보시죠. 갈라디아서 3장 16절. Chúng ta cùng xem Galati đoạn 3 câu 16 à? 갈라디아서 3장 16절. Đoạn 3 câu 16 à? 이 약속들은 아브라함과 그 자손에게 말씀하신 것인데 여럿을 가리켜 그 자손들이라 하지 아니하시고 오직 하나를 가리켜 내 자손이라 하였으니 곧 그리스도라. Về các lời hứa đã phán cho Abraham và dòng dõi ông, Kinh Thánh không nói và cho các dòng dõi nhưng dành cho nhiều người, nhưng nói và cho dòng dõi con nhưng chỉ về một người, đó là Đấng Christ. 예, 아브라함에게 약속하셨잖아요. Chúa đã hứa với lại Abraham đúng không ạ? 창세기 22장의 말씀을 가르쳐 주는 거예요. Là chỉ về Sang Thế Ký đoạn 22 à? 이 말씀을 인용한 겁니다. 인용. Chúa vận dụng lời Kinh Thánh này vào đây à? 아브라함에게 약속하신 그 복을 주는 그 자손이 누구냐? Con cháu mà Chúa đã hứa sẽ ban phước trong dòng dõi của Abraham là ai? 자손 드리라고 말한 게 아닙니다. Ở đây không phải là nói là cho dòng dõi, 여기서 cho 자손 các dòng 드리라고 dõi. 말한 게 아닙니다. Ở đây không phải nói là dòng dõi các con à? 예, 그리고 그리스도를 말씀하신 거다라는 거예요. Và sau đó ở đây là chỉ về Đấng Christ à? 그러니까 아브라함의 후손 자손으로 오시는 게 맞죠. Tức là đúng là Đức Chúa Giêsu đã được sinh ra bởi con cháu của Abraham à? 그리고 이사야 11장에 보면은 Và trong Ê-sai đoạn 11 à? 이새의 줄기에서 한 싹이 나며 그 뿌리에서 한 가지가 나서 결실할 것이요. Có một chồi sẽ nứt ra từ gốc của Giê-xê. 예, 이새는 누굽니까? Giê-xê là ai à? 다윗의 아버지예요. Là cha của David à? 그러니까 이 이새의 자손으로 온다는 거죠. Cái việc ở đây đang nói về việc là Chúa sẽ đến trong gia phả của Giê-xê đúng không ạ? 마태복음 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Matthew ạ. 예, 마태복음은 예수님의 족보가 기록돼 있죠. Ở trong sách Matthew có ghi chép về gia phả của Đức Chúa Giêsu ạ. 마태복음 1장 Matthew đoạn 1 ạ. 일 장 1절입니다. Đoạn 1 câu 1 ạ. 아브라함과 다윗의 자손 예수 그리스도의 세계라. Gia phả của Đức Chúa Giêsu Christ, con cháu David, con cháu Abraham. 6절입니다. Câu 6. 이새는 다윗 왕을 낳으니라. Giê-xê sinh vua David. 16절. Câu 16. 야곱은 마리아의 남편 요셉을 낳았으니 마리아에게서는 그리스도라 칭하는 예수가 나시니라. Jacob sinh Joseph là chồng Mary, Mary là người sinh Giêsu gọi là Đấng Christ.
이 성경의 말씀은 지어낸 게 아니에요. Lời Kinh Thánh không phải là được bịa ra. 네, 진짜 예수님의 족보를 기록하고 있습니다. Ở trong này thực sự ghi chép về gia phả của Đức Chúa Giêsu à. 그리고 미가서 5장에 보면은 Và ở trong sách Mi-chê đoạn 5 à, 예수님은 베들레헴에서 태어나신다고 그랬죠? có nói về việc Đức Chúa Giêsu sẽ được sinh ra tại Bethlehem à. 베들레헴 에브라다야, 너는 유다 족속 중에 작을지라도 이스라엘을 다스릴 자가 내게로 나올 것이라. 그의 근본은 상고의 태초에니라. 아, 이 말 아니요? 미가서 한번 찾아보시죠. Chúng ta 제가. cùng tìm sách Mi-chê à. 미가서 Mi-chê à. 미가 나움 하박국 스바냐입니다. Mi-chê, Ha-ba-cúc, Na-hum. 미가 나움 하박국 스바냐. Mi-chê à. 미가서 5장 Mi-chê đoạn 5 2절에 보시면은 câu 2 à. 5장 2절 đấy. 예, 여기 나오는데 베들레헴 1절. 1절. 베트남 성경엔 1절이네요. 내용이. Nội dung trong câu Kinh Thánh tiếng Việt là đoạn 5 câu 1 cơ ạ. 1절을 읽어 보시죠. Đoạn 5 câu 1. Hỡi Bethlehem Ephrata, ngươi ở trong hàng nghìn Juda là nhỏ lắm, nhưng từ nơi ngươi một đấng cai trị trên Israel sẽ được sinh ra, nguồn gốc của Ngài từ đời xưa, từ trước vô cùng. 예. 베들레헴에서 예수님 오신다고 기록된 거예요. Ở đây có ghi chép là Đức Chúa Giêsu sẽ được sinh ra tại 근데 Bethlehem ạ. 예수님이 어디서 탄생했는지는 다 알죠. 그때 Nhưng ai 당시에. lúc thời điểm đó ai cũng biết Đức Chúa Giêsu được sinh ra ở đâu đúng không ạ? 베들레헴에서 탄생하신 거예요. Là Ngài đã được sinh ra ở Bethlehem à? 동방의 박사들도 별을 따라서 베들레헴에 가서 예수님 만났잖아요. Kể cả các nhà học giả của phương Đông ạ cũng đã đi theo các ngôi sao và đi đến Bethlehem hay sao ạ? 원래 예수님의 부모님들은 Vốn dĩ cha mẹ của 육신의 Đức Chúa 부모님. Giêsu, cha mẹ về mặt thể xác của 원래 Đức Chúa Giêsu 나사렛이라는 동네에 살고 있었어요. đã sống ở khu vực Nazareth à? 그런데 그때 로마 황제가요, Nhưng mà lúc đó hoàng đế La Mã à, 이 인구 조사를 했습니다. đã điều tra dân số à? 모든 사람들은 호적을 해야 된다. 등록해야 돼. Tất 등록. cả mọi người đều phải khai báo dân số à? 그래서 이 나사렛에 살고 있었던 요셉과 마리아가 Nên là lúc đấy khi Joseph và Mary đang sống ở Nazareth à, 고향으로 간 거예요. đã 베들레헴. phải đi về Bethlehem để khai báo à? 잠깐 내려갔는데 Chỉ là trong quá trình đang đi về 그때 만삭이었거든요. thì mà 마리아. lúc đấy là Mary đang ở thai kỳ cuối à? 급하게 해산 기한이 차서 Đột ngột lúc đấy đến đúng kỳ để sinh đẻ à? 예수님을 낳게 되는 Và 거예요. đã sinh Đức Chúa Giêsu luôn à? 그래 이 말씀이 그대로 이루어진 거예요. Nên lời Kinh Thánh này đã được ứng nghiệm cứ như thế à? 예. 그래서 베들레헴에서 탄생하신 Bởi 겁니다. vậy nên Đức Chúa Giêsu đã được sinh ra tại Bethlehem à? 그리고 예수님은 갈릴리에서 사역하실 거라고 기록돼 있거든요. Và cũng có lời Kinh Thánh nói về việc Đức Chúa Giêsu sẽ làm việc ở Galilee à? 이사야 9장에 보면은 Ở trong Ê-sai đoạn 9 à? 예수님 탄생하기 700년 전에 기록된 거죠. Là được ghi chép trước thời điểm Đức Chúa Giêsu sinh ra 700 năm trước à? 네. 전에 고통하던 자에게는 흑암이 없으리로다. 옛적에는 여호와께서 스불론 땅과 납달리 땅으로 멸시를 당케 하셨더니 후에는 해변길과 요단 저편 이방의 갈릴리를 영화롭게 하셨느니라. 틀려요? 네. 이사야 9장 한번 찾아보시죠. Ê-sai đoạn 9 à? 이사야 9장. Ê-sai đoạn 9 à? 이게 조금 베트남어 성경이랑 좀 한국 성경이랑 좀 다른 부분이 있습니다. Cũng có những thứ tự ở trong Kinh Thánh tiếng Hàn với tiếng Việt nó khác nhau à? 네, 이사야 9장이 좀 다르네요. Nội dung ở trong Ê-sai đoạn 9 này hơi khác nhau à? 여기 있나? 네. 이사야 8장에 23절까지 있네요. Tiếng Hàn là Ê-sai đoạn 9 câu 1 nhưng tiếng Việt là Ê-sai đoạn 8 câu 23. 읽어보시죠. Nhưng sẽ không còn bóng tối cho người đã chịu buồn rầu trong quá khứ. Đức Chúa Trời đã hạ nhục đất Sabulon và đất Nephtali, nhưng trong tương lai, Ngài sẽ làm vẻ vang vùng đất nằm trên con đường ra biển, là miền bên kia sông Giô-đanh, tức là xứ Galilee của dân ngoại. 예, 수불론 땅과 납달리 땅은요 이스라엘 북쪽 지역을 말하는 거예요. Sabulon và Nephtali là chỉ về khu vực phía bắc của Israel. 이스라엘은 지파별로 땅이 구분돼 있죠. Đất của Israel thì được phân chia ra theo từng bộ 그 tộc. 갈릴리 지방이 북쪽입니다. Khu vực hồ Galilee là nằm ở phía bắc à? 이 스불론 땅, 납달리 땅이
멸시를 당했다. Ở đây có nói rằng đất Zabulon và đất Nephtali sẽ bị sỉ nhục à? 이방 국가랑 인접해서 있다 보니까 Bởi vì họ ở lân cận với các quốc gia ngoại bang à? 외세의 침략을 많이 받았어. Nên là họ bị xâm chiếm, xâm lược bởi những cái quốc gia bên ngoài nhiều à? 그러니까 문제가 많이 생겼다 이런 뜻입니다. Tức là có nghĩa là họ xảy ra nhiều vấn đề à? 그리고 여기 이방의 갈릴리라고 그랬잖아. 이방의 Và ở 갈릴리. đây có nói là Galilee của dân ngoại à? 이방인들이 많이 유입이 됐어요. Tức là đã có nhiều dân ngoại gia nhập vào đây à? Du nhập vào đây à? 국경이 있다 보니까 Tại vì có cái đường ranh giới, đường biên giới ở đấy à? 여기 마태복음 4장에 보시면은 Chúng ta cùng mở sang Matthew đoạn 4 à? 이 구절이 그대로 인용이 돼 있습니다. Ở trong này y đã vận dụng y cái lời đó à? 마태복음 4장 Matthew đoạn 4 à? 12절입니다. Câu 12 à? 예수께서 요한의 잡힘을 들으시고 갈릴리로 물러가셨다가 나사렛을 떠나 수불론과 납달리 지경 해변에 있는 가버나움에 가서 사시니 이는 선지자 이사야로 하신 말씀을 이루려 하심이라. Được tin Giăng bị bắt, Đức Chúa Giêsu trở về miền Galilee, Ngài rời thành Nazareth đến ở tại thành Capernaum bên bờ biển trong địa phận Zabulon và Nephtali để lời của nhà tiên tri Esai đã nói được ứng nghiệm. 예, 이게 이사야 9장에 나오는 말씀이잖아요. Đây là nội dung được nói đến ở trong Esai đoạn 9 đúng không ạ? 그 베트남 성경에는 8장이죠. Trong tiếng Việt là đoạn 8 à? 예. 그리고 실제로 예수님이 그 지역에서 사역을 Và 하셨다는 trên 거죠. thực tế Đức Chúa Giêsu đã làm việc ở khu vực đó. 그러니까 이방의 갈릴리를 영화롭게 하셨느니라. Ngài đã làm cho Galilee của dân ngoại trở nên vinh hiển à? 예수님이 거기서 사역을 하고 Đức Chúa Giêsu đã làm việc ở đó. 그 사역을 하셨으니까 영광스럽게 됐잖아요. Và 그 Ngài đã 지역. làm việc ở đó để khiến cho khu vực đó trở nên vinh hiển à? 많은 사람들이 구원을 받게 되고 Nhiều người đã nhận được sự cứu rỗi à? 또 제자들의 절반이 갈릴리 출신이에요. Mà hơn một nửa các môn đồ là xuất thân ở Galilee à? 제자. Một vài các môn đồ à? 그죠? Đúng rồi. 그리고 예수님은 나귀를 타고 예루살렘에 입성할 것이다. Và Đức Chúa Giêsu sẽ cưỡi lừa vào thành à? 예, 스가랴 9장에 보면은 Ở trong Sa-sa-ra-ri đoạn 9 à? 그렇게 예언이 되어 Có 있어요. tiên tri về điều này à? 근데 실제로 예수님은 나귀 새끼를 타고 Và trên thực tế Đức Chúa Giêsu đã cưỡi lừa con vào trong thành, 예루살렘에 입성했잖아요. đi vào thành Jerusalem đúng không ạ? 그 유대인들은 다 그걸 봤다니까요. Tất cả những người Do Thái đều đã thấy điều đấy à? 그러니까 이렇게 실제로 나귀를 타고 타시고 입성했다 이렇게 기록을 해도 Nhất cho dù họ có ghi chép lại rằng Ngài đã cưỡi lừa con vào trong thành 문제가 없는 거예요. thì không có vấn đề gì bởi vì sự thật là như vậy ạ. 마태복음 21장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở Matthew đoạn 21 à? 마태복음 21장 Matthew đoạn 21 à? 칠 7절입니다. Câu 7 à? 나귀와 나귀 새끼를 끌고 와서 자기들의 겉옷을 그 위에 얹음에 예수께서 그 위에 타시니 Họ dắt lừa cái và lừa con về, trải áo mình trên lưng chúng, rồi Ngài cưỡi lên. 9절 Câu 9. 앞에서 가고 뒤에서 따르는 무리가 소리질러 가로되 호산나 다윗의 자손이여 찬송하리로다. Đoàn người kẻ đi trước, người theo sau đều hô vang, Hosanna con của David, chúc tụng đấng nhân danh Chúa mà đến. 10절 Câu 10. 예수께서 예루살렘에 들어가시니 Khi Ngài vào Jerusalem, 예. 예루살렘 나귀 타고 들어가는 것을 사람들이 다 봤잖아요. tức là người ta đều đã thấy hình ảnh Đức Chúa Giêsu đã cưỡi lừa con đi vào trong thành Jerusalem à. 그러니까 마태가 마태복음을 기록할 때 Nên là khi mà Matthew ghi chép mà Matthew ạ, 있는 그대로 기록한 거예요. ông ghi chép theo những gì có à? 사실이에요, 이게. Nó là sự thật, đây là sự thật à? 스가랴서에 기록된 말씀대로 이루어진 거예요. 그대로 이루어진 거예요. Những lời được ghi chép ở trong Sa-cha-ri đoạn 9 đã được ứng nghiệm y như vậy à? 구약 성경은 워낙 뭐 오래 전부터 있었고 Sách Kinh Thánh Cựu Ước đã có từ lâu đời trước à? 그리고 예수님이 십자가에 죽으시는 것도 예언돼 있었잖아요. Và việc Đức Chúa Giêsu sẽ chết ở trên thập tự giá cũng đã được tiên tri trước à? 시편 22편에 보면은 Ở trong sách Thi Thiên đoạn 22 à? 악한 무리가 나를 둘러 내 수족을 찔렀나이다. Có nói vì những con chó vây quanh con, một lũ hung ác vây phủ con. 수족을 찔른 거 맞아요? Chúng đâm thủng tay và chân con. 이 Đâm thủng 시편 à? 22편은 히 다윗이 thiên- 쓴
시인데 Thi Thiên đoạn 22 là thi thiên do David đã ghi 이게 chép ạ. 메시아 시편이라고 그러죠. Đây được gọi là thi thiên của Messiah. 왜냐면 예수님을 정확하게 설명하고 있거든요. Bởi vì ở trong này có miêu tả chính xác về Đức Chúa Giêsu ạ. 시편 22편은 예수님 탄생하기 1000년 전에 쓴 책이에요. Thi thiên ở đây đoạn 22 là được ghi chép trước khi Đức Chúa Giêsu được sinh ra 1000 năm trước ạ. 수족을 찌르는 십자가 형벌은 Ở đây còn ghi chép về việc là Ngài sẽ bị chịu hình phạt của thập tự giá làm đâm thủng tay chân. 다윗 시대에 없었습니다. Là cái hình phạt trong thời của David chưa có ạ. 근데 수족을 찌른다 했잖아요. Nhưng ở đây đã nói là sẽ bị đâm thủng tay chân đúng không ạ? 근데 이 십자가 형벌이 로마 시대에 생겨났잖아요. Hình phạt thập tự giá này mới được hình thành trong thời đại của La Mã thôi ạ. 이사야 53장에 Ở trong Ê-sai đoạn 53 còn tiên tri rằng 그가 찔림은 như người đã vì tội lỗi của chúng ta mà bị vết, 우리의 허물을 인하며 vì gian ác của chúng ta mà bị thương. 그가 상함 우리의 죄악을 인함이라. Bởi vì sự trừng phạt người chịu chúng ta được bình an. 그가 채찍에 맞음으로 우리가 나음을 입었도다. Bởi làn roi người mang chúng ta được lành bệnh. 예수님이 실제로 채찍을 120대 맞으시고 Đức Chúa Giêsu đã bị làn roi suốt 120 cái à? 수족이 못에 찔려서 돌아가셨잖아요. Và tay chân của Ngài thì đã bị đinh đóng rồi sau đó chết đúng không 근데 ạ? 그 말씀이 그대로 구약에 예언되어 있었다 이 말이죠. Điều này đã được tiên tri y như vậy ở trong Cựu Ước ạ. 내 겉옷을 나누며 속옷을 제비 뽑나이다. Chúng chia nhau áo sống của con, bắt thăm để lấy áo choàng của con. 겉옷은 여러 사람들이 이렇게 찢어서 나눠 가졌고 Áo sống của Chúa đã bị họ chia. 속옷은요 Còn áo lót ở bên trong ạ. 통으로 짠 옷이에요. 통으로 찢으면 망가지는 겁니다. Áo lót ở bên trong là được may một cái bằng tấm vải nguyên khối ạ. Nên là xé ra thì nó sẽ hỏng mà không được ạ. 그러니까 그걸 찢지 않았고 나누지 않았고 Nên họ không có chia nhau cái áo trong đó. 실제로 제비 뽑아서 가져갔잖아요. Và thực tế họ đã bốc thăm để lấy đúng không ạ? 그대로 성경에 나오잖아요. Điều này cũng đã được ghi chép ở trong Kinh Thánh ạ. 실제인 거예요, 실제. Đây là điều thực tế ạ. 그리고 시편 34편에 보면은 Ở trong Thi Thiên đoạn 34 câu 20 ạ. 그 모든 뼈를 보호하시며 그 중에 하나도 꺾이지 아니하도다. Ngài gìn giữ tất cả xương cốt người ấy, không để một cái nào bị gãy. 보통 십자가에 매달은 죄인들은 Bình thường những tội nhân bị treo ở trên thập tự giá, 무릎뼈를 박살내서 죽입니다. họ sẽ bị quân lính đập vỡ ống đồng và sẽ làm chết do ngạt thở ạ. 십자가에 달려서 오래 있어도 빨리 안 죽잖아요. Bởi vì cho dù bị treo ở trên thập tự giá chứ họ không tiếc chết ngay ạ. 그러니까 숨통을 끊어야 돼요. Nên là họ phải cắt đi cái con đường thở ạ. 몸을 들어올리지 못하면 숨을 못 쉬죠. Nếu như mà làm cho họ không có thể đẩy mình lên được nữa thì sẽ không thở được nữa. 그러니까 무릎뼈를 박살내는 Nên 겁니다. họ mới đập vỡ ống đồng ạ. 그래서 예수님 양옆에 매달렸던 강도는 Bởi vậy nên hai tên cướp bị treo bên cạnh Đức Chúa Giêsu 뼈를 bu서뜨렸어요. đã bị đập vỡ ống đồng ạ. 그런데 예수님은 Nhưng mà Đức Chúa Giêsu 이미 돌아가셨어. đã qua đời trước đó ạ. 그래서 뼈를 건들지 않았습니다. Nên họ đã không động vào một mảnh xương nào của Đức Chúa Giêsu ạ. 예. 정확하게 일치하는 거예요. Và chính xác với lời tiên tri này ạ. 예수님의 무덤은 부자의 묘실입니다. Mộ của Đức Chúa Giêsu được chôn trong mộ của một người giàu có ạ. 이사야 53장 9절에 보면 그 묘실이 부자와 함께 되었도다. Ở trong sách Ê-sai đoạn 53 có tin ạ, có tiên tri rằng người được chôn với kẻ giàu ạ. 예. 아리마대 요셉이라고 하는 사람이 Một người tên là Joseph ạ. 그 자기가 준비한 무덤을 자기 소유의 무덤을 거기에 예수님 시체를 안치하지 않습니까? Chẳng phải là đã an táng Đức Chúa Giêsu vào trong phần mộ mà mình đã chuẩn bị, đúng không ạ? 예, 그대로 이루어진 거예요. Điều này cũng đã được ứng nghiệm y như vậy ạ. 지금 뭐 11가지 살펴봤는데 Chúng ta đã vừa xem xét 12 điều ạ, 11 điều ạ. 이 피터 스토너라고 하는 수학자가 Và 있었습니다. có một nhà toán học mang tên là Peter Stoner. 이 사람이 이제 수학자니까 Vì ông là một nhà toán học ạ. 이 예언들이 그대로 한 사람에게 성취될 확률이 얼마나 되는지 한번 계산을 해봤습니다. Ông đã bắt đầu tính thử xem cái xác suất để cho tất cả những lời tiên tri này được đều ứng nghiệm trên một người là bao nhiêu phần trăm. 예수님 예언 60가지가 다 이루어지는 것은 너무 복잡하고 크고 Cái việc mà để 60 lời tiên tri về Đức Chúa Giêsu này đều được ứng nghiệm trên Đức Chúa Giêsu là một điều rất phức tạp và rất lớn ạ. 8가지만 해보자. Nên là ông chỉ tính ra xác suất của khoảng 8 điều để ứng nghiệm trên một người thôi ạ. 8가지 예언이
để mà 8 lời tiên tri, 한 사람의 삶 속에 그대로 이루어질 확률이 얼만큼 될까? để mà 8 lời tiên tri sẽ được ứng nghiệm trong cuộc đời của một người thì nó sẽ là một xác suất bao nhiêu đây? 계산을 해보니까요. Và khi mà ông tính 10의 17승분의 1이다 확률이. cái phần trăm xác suất ở đây nó chỉ là 1 trên 10 mũ 17 ạ. 이거는 1 뒤에 공을 17개 붙인 거잖아요. 10 mũ 17 có nghĩa là sau con số 1 là sẽ gắn thêm 17 con số 0 nữa ạ. 예, 이 중에 한 번. 확률이 이 중에 한 번이라는 거예요. Cái xác suất ở đây có nghĩa là sẽ chỉ trúng một lần duy nhất một con số 1 ở trong con số là 100 triệu tỷ ạ. 그러니까 100경분의 1이다. Chỉ là 1 trên 100 triệu tỷ thôi ạ. 이게 얼마나 큰 숫자면요. Đây là một cái con 숫자냐면 số lớn đến như thế nào ạ? 베트남 영토가 있잖아요. Ví dụ như ở đây ạ, lãnh thổ Việt Nam ạ, 이 동전이 있습니다. và có đồng tiền xu ạ. 예, 이 100경개의 동전을 Mình đem 100 triệu tỷ đồng tiền xu 네. 베트남 전역에 깔면 어떻게 될까? và giải khắp đất Việt Nam phủ toàn bộ bằng cái tiền xu này. 다 깔아줘요, 다. Giải hết khắp đất Việt Nam bằng tiền xu hết ạ. 동전 100경개, 100 triệu tỷ đồng xu ạ. 지구 80%를 덮는답니다. Là nó 지구 có thể 영토에. bao phủ được cái lãnh thổ của trái đất 80% ạ. 베트남 땅에다가 이걸 쌓으면은 Nhưng khi mình mà chất những cái này ở trên đất của Việt Nam 120cm를 쌓을 수 있대요. thì người ta bảo là 전국에. có thể lấp đầy cái số tiền xu này trên toàn lãnh thổ Việt Nam với độ dày là khoảng 112 cm ạ. 엄청 많은 거잖아요. Là một con số rất nhiều đúng không ạ? 이 수많은 동전 중에 하나를 체크하고 Nhưng mà trong số tất cả số tiền xu này, mình chỉ đánh dấu vào một đồng tiền xu duy nhất trong số này thôi ạ. 어디 있는지 몰라. Và 동전. mình bỏ đại ở trên một chỗ nào đó ở trên Việt Nam mà không ai biết là nó ở đâu. 그리고 눈을 가리고 Rồi sau đó che mắt cái người kia lại, 하나를 이렇게 뽑는 거예요. bảo người đó đi và thử bốc thăm thử một cái thôi ạ. 뽑았는데 그 체크한 동전이 나올 확률. Nhưng mà cái xác suất để mà người đó nhắm mắt và bốc thăm đại một cái lại trúng đúng cái đồng xu mà đã đánh dấu cái kia vào, 그게 10의 17승분의 1이에요. thì đó chính là xác suất là 1 trên 10 mũ 17 đấy ạ. 8가지 예언이 한 사람의 인생 속에서 그대로 이루어질 확률. Đây chính là xác suất cho việc để 8 lời tiên tri cùng xảy ra trong cuộc đời của một người đấy ạ. 예. 그러니까 예수님에 대한 예언이 그대로 이루어졌다는 것은 Bởi vậy nên cái việc mà những lời tiên tri về Đức Chúa Giêsu đều được ứng nghiệm trên Đức Chúa Giêsu đúng như vậy. 이 성경이 진짜 하나님의 책이라고 하는 결정적인 증거. Đó là chứng cứ quyết định sâu sắc nhất về việc Kinh Thánh đúng là lời của Đức Chúa Trời ạ. 이 성경이 진짜 실제로 오래전에 기록됐다는 것을 한번 우리가 기억을 하고 Chúng ta phải ghi nhớ rằng sách Kinh Thánh là cuốn sách đã được ghi chép cách đây rất lâu đời ạ. 그 말씀이 그대로 이루어졌다는 것을 다시 적용해서 한번 생각을 Và 해봐요. mình áp dụng xem là mọi lời Kinh Thánh lâu đời đó đã được ứng nghiệm ạ. 그걸 깊게 생각해봐야 돼. Mình phải suy nghĩ sâu sắc về điều này ạ. 정말 이게 문자 그대로 이루어졌다는 거예요. Đây đều là được ứng nghiệm theo từng từ từng chữ ạ. 근데 이건 8개의 예언만 있는 게 아니에요, 성경에는. Nhưng mà trong Kinh Thánh không phải là chỉ có mỗi 8 lời tiên tri đâu ạ. 성경의 3분의 1이 예언이라고 그러잖아요. 1/3 nội dung ở trong Kinh Thánh là những lời tiên tri. 우리가 전도 집회 때 그래도 많은 예언들을 살펴보잖아요. Trong những hội thảo Kinh Thánh chúng ta cũng đã xem nhiều lời tiên tri đúng không ạ? 이스라엘이 회복될 것도 예언이고 Việc mà Israel được hồi phục cũng là lời tiên tri ạ. 또 그냥 회복되는 게 아니죠. Nhưng không phải chỉ hồi phục đơn thuần ạ. 땅이 기경이 되고 Đất đai của họ được cày cấy ạ. 또 에덴 동산 같이 되고 Trở nên như vườn Eden ạ. 또 전 세계에 흩어진 이스라엘 백성들, 그 유대인들이 옛 땅 고토로 돌아오고 Những người Israel bị phân tán ra khắp các nơi trên thế giới thì đều quay trở về cố hương của họ ạ. 강한 나라가 되고 Và trở thành cường quốc ạ. 군사적으로, 경제적으로, Về mặt quân sự hay kinh tế ạ. 경제적으로, Về mặt chính trị. 정치적으로 네, 강한 나라가 되잖아요. Họ đều đã trở thành một quốc gia cường thịnh đúng không ạ? 지금 그렇게 됐잖아요. Bây giờ họ đã được trở nên như vậy ạ. 그리고 성경에는 한 사람도 남김없이 다 부른다고 그랬죠? Và trong Kinh Thánh Đức Chúa Trời đã nói Ngài sẽ kêu gọi tất cả những người Israel quay trở về quốc gia của họ, không thiếu sót, chẳng để sót một ai ạ. 진짜 그것도 문자 그대로 이루어질 거예요. Và điều đó cũng sẽ được ứng nghiệm theo từng từ ạ. 여기 우리 이사야 60장 한번 볼까요? Chúng 이사야 ta cùng mở 60장. sách Ê-sai đoạn 60 ạ. 이사야 60장. Ê-sai đoạn 60. 이사야는 지금부터 2700년 전에 기록된 책입니다. Sách Ê-sai được ghi chép cách đây 2700 năm trước đây ạ. 여기도 유대인들이 돌아올 것을 기록하고 있잖아요. Ở trong này cũng tiên tri về việc
Israel quay trở về à? 이사야 60장 Esai đoạn 60, 8절입니다. câu 8 à? 저 구름같이 비둘기가 그 보금자리로 날아오는 것 같이 날아오는 자들이 누구뇨? Những người này là ai mà bay như mây, như chim bồ câu bay về tổ? 곧 섬들이 나를 앙망하고 다시스의 배들이 먼저 이르되 Các hải đảo chắc chắn sẽ trông đợi ta, đoàn tàu Taresi trước hết sẽ đem con cái ngươi từ xứ xa về. 예, 다시스는 스페인 지역을 말하는 거예요. Taresi là chỉ về khu vực Tây Ban Nha, 유럽을 말하는 겁니다. là chỉ về châu Âu à? 처음에 그 이제 유대인들이 돌아가자고 하는 운동이요. Cái cuộc vận động đầu tiên để những người Do Thái quay trở về à? 그걸 시오니즘 운동이라고 합니다. Là gọi là cuộc vận động Sion à? 옛날 땅에 이스라엘을 재건하는 독립하는 그 운동을 시작한 게 1800년대 후반이에요. Và cái cuộc vận động quay trở về đất Israel và xây dựng lại đất nước là từ cuối những năm 1800 ạ. 그 스위스에서 유대인들이 모여가지고 Những người Do Thái ở Thụy Sĩ đã nhóm lại à? 야 이거 어려운 일이지만 해보자. Đã nói rằng mặc dù đây là chuyện khó nhưng chúng ta hãy làm. 유대 국가를 세워보자. Chúng ta hãy gây dựng quốc gia Israel. 그렇게 해서 1948년에 독립하게 된 거예요. Và bởi đó mà từ đấy họ đã được độc lập vào năm 1948 à? 그때 당시에 비행기가 없었잖아요. Thời đó vẫn chưa có máy bay à? 돌아와도 Kể cả họ quay về à? 유럽에 있는 유대인들이 많이 돌아왔거든요. Những người Do Thái ở bên châu Âu đã quay về nhiều à? 유럽에 있는 유대인들은요, 지금도 뭐 왕따를 당하지만 Mặc dù bây giờ những người Do Thái ở bên châu Âu vẫn bị cô lập à? 그 당시에는 더 많은 박해를 받았어요. Nhưng mà thời đó họ còn bị bức hại nhiều hơn nhiều à? 유럽에 있는 유대인 3분의 2를 죽였어요. Những 히틀러가. Hitler đã giết 6 triệu người Do Thái à? 그 전에부터 계속 그 핍박을 많이 받았는데 Trước đó họ cũng đã liên tục bị bắt bớ nhiều à? 그러니까 가장 먼저 그 옛날 땅으로 고향으로 돌아가고 싶은 사람들이 Những người mà 바로 유럽에 있는 유대인들이에요. những người đầu tiên vận động rằng hãy quay trở về Israel à? Đó là những người Do Thái ở châu Âu à? 그래서 많은 사람들이 돌아갔어요. Nên nhiều người đã quay trở về à? 배 타고 돌아갔죠. Họ đã đi thuyền về à? 지중해를 통해서 이렇게 Đi 돌아갔죠. qua biển Địa Trung Hải và quay trở 그리고 về. 그 이후에는 Và sau đó 다 비행기 타고 오잖아요. họ đều đi máy bay về đúng không ạ? 이게 2700년 전의 예언이라는 것을 기억하고 봐야 돼요. Chúng ta phải nhớ rằng đây là lời tiên tri cách đây 2700 năm trước để mà xem nội dung này à. 1947년에 쿰람 동굴에서 사해 사본이 발견이 됐습니다. Vào năm 1947 người ta đã phát hiện ra cuốn bản sao kinh thánh ở biển chết động Qumran à. 2200년 전에 기록된 양피지에 쓰여진 성경이잖아요. Đó chính là bản kinh thánh đã được sao chép ở trên cuốn Gia Cừu cách đây 2200 năm trước 그 đúng không ạ? 이사야 성경이 다 발견이 돼서 지금 이스라엘 박물관에 다 전시가 돼 있죠. Và nội dung được ghi chép ở trong đó chính là nội dung trong sách Esai và những điều đó đang được trưng bày ở viện bảo tàng à. 거기에도 이 구절이 쓰여져 있어요. Và trên câu kinh thánh đó, trong số cuốn bản sao kinh thánh biển chết đó cũng ghi chép câu kinh thánh này à. 그대로입니다. 그대로. Y theo từng từ từng 아니 chữ à. 어떻게 사람이 날아서 와요? Làm thế nào mà con người lại có thể bay quay trở về à? 지금 우리는 비행기가 있으니까 Vì bây giờ chúng ta có máy bay à. 이게 그 큰 어떤 그 어려움이 없이 우리가 볼 수 있잖아요. Chúng ta có thể đọc cái điều này mà không có cảm thấy khó hiểu à. 근데 비행기가 없다라고 생각해 보세요. Nhưng mà chúng ta hãy thử nghĩ không có máy bay trong thời này xem ạ. 아까 과학자가 뭐라고 그랬습니까? Thì mình học điều này mình sẽ nghĩ gì? Giống như các nhà khoa học lúc này cũng có 아니, nói à. 하늘을 날 수 있는 기계는 불가능하다. 만들 수가 없다. Không có một cái máy móc nào nặng hơn không khí có thể bay được. 비행기 나오기 얼마 전이에요. Đây nó chỉ cách cái thời điểm có máy bay mấy năm thôi ạ. 사람이 뭐 날아다닌다는 건 상상이 안 되는 Cái việc mà 일이거든요. con người có thể bay là điều con người không có thể tưởng tượng nổi ạ. 근데 날아온다라고 기록돼 Nhưng mà 있죠. kinh thánh lại tiên tri về việc là họ sẽ bay và I게- quay trở về. 이게 정확한 거예요. 정확한. Điều này rất chính xác ạ. 하나님 다 아시니까 Vì Đức Chúa Trời đều biết ạ. 기록할 수 있죠. Nên Ngài có thể ghi chép ạ. 그리고 요한계시록 11장에 보시면은 Và trong Khải Huyền đoạn 11 ạ. 여기 맨 마지막에 빨간색으로 표시된 부분이 있습니다. Cái phần màu đỏ ở bên dưới ạ. 네. 백성들과 족속과 방언과 나라 중에서 사람들이 그 시체를 사흘 반 동안을 목도하며 Mọi người thuộc các dân, các bộ tộc, các thứ tiếng, các nước sẽ nhìn xem xác của họ trong 3 ngày rưỡi và không chịu cho chôn trong mồ.
우리 7년 환란에 대해서 배우셨죠? Chúng ta cũng đã được học nội dung ở trong 7 năm hoạn nạn rồi đúng không ạ? 예수님이 재림하시고 Đức Chúa Giêsu sẽ tái lâm, 교회가 들림을 받습니다. hội thánh sẽ được cất lên ạ. 그러면 이 땅의 역사가 7년이 남아 Lúc đó lịch sử của nhân loại chỉ còn 7 năm à? 7년 환란이 시작이 되죠. Và 7 năm hoạn nạn đó sẽ được bắt đầu ạ. 이때 Thời điểm này, 하나님이 두 그 선지자를 보내요. Đức Trời sẽ gửi hai nhà tiên tri 그래서 đến ạ. 이스라엘 민족이 회개하는 그런 기회를 주십니다. Để cho dân Israel có cơ hội ăn năn ạ. 그 사람 두 사람 죽거든요. 죽어. Nhưng mà hai người đó sẽ bị giết ạ. 근데 여기에 이제 요한계시록 11장에 말씀하시기를 Và trong sách Kinh Thánh Khải Huyền đoạn 11 có nói rằng 백성과 족속과 방언과 나라 모든 전 세계 모든 사람이 이 시체를 본다는 거예요. mọi người thuộc các dân tộc, các bộ tộc, các thứ tiếng, các nước sẽ nhìn thấy xác của họ 사흘 반 동안 trong vòng 3 ngày rưỡi ạ. 어떻게 봐요? Làm thế nào mà có thể nhìn được ạ trên toàn thế giới? 베트남에서 사람 죽으면은 한국에서 볼 수 있어요? Một người chết ở Việt Nam thì bên Hàn Quốc có thấy được không ạ? 볼 수 있어요? Có thể thấy được không ạ? 이게 1900년 전에 쓰여진 Và nội 책이에요. dung này là được ghi chép cách đây 1900 năm trước ạ. 근데 우리 시대에는 Nhưng thời đại của chúng ta bây giờ ạ, 이해가 된다니까요. có thể hiểu được nội dung này ạ. 볼 수 있죠. Có thể xem ạ, có thể thấy ạ. 지진이 났어요. Kể cả như ở 튀르키에. đây có động đất ạ. 그러니까 몇 시간 지나지 않아서 Chỉ trong khoảng mấy giờ sau ạ, 일본에서 뉴스 나오죠. ở trên Nhật Bản cũng 한국에서, có tin tức, ở Hàn Quốc cũng có tin tức, 영국에서, ở Anh cũng có tin tức, 미국에서 ở Mỹ cũng đưa tin ạ. 전 세계로 이 현장 중계가 됐습니다. Trên toàn thế giới đều đưa tin trực tiếp phát sóng về sự kiện động đất 네. ở khu vực này ạ. 베트남에서도. Ở Việt Nam cũng có đưa tin 네? ạ. 전 세계에 일어나는 일을요. 그냥 즉시로 딱 본다니까요. Việc xảy ra ở trên thế giới có thể ngay lập tức được phát sóng trên thế giới ạ. 우리 시대는 이게 가능한 시대잖아요. Thời đại của chúng ta bây giờ là thời đại có thể làm được điều này đúng không ạ? 미디어가 발달했으니까. Bởi vì bây giờ công nghệ video phát triển rồi ạ, phát sóng phát triển. 1900년 전에 Nhưng mà 1900 năm trước ạ, 이때는 기계라는 것 자체가 뭐 thời đại này, 우리가 접하는 모든 기계 없어요. thời đại này chưa có những cái máy móc giống như bây giờ chúng ta tiếp xúc ạ. 근데 전 세계가 그 시체를 목도한다. Nhưng mà ở đây có nói rằng là mọi người trên thế giới sẽ nhìn xác của họ ạ. 어떻게 그런 말을 할 수 있습니까? Làm thế nào có thể nói được lời như thế này đấy ạ? 그런데 우리 시대에 문자 그대로 그게 이루어지는 Nhưng mà điều này đang được ứng nghiệm theo từng từ trong thời đại của chúng ta. 이루어지는 거예요. Điều này sẽ được ứng nghiệm ạ. 다니엘서 한번 더 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Daniel ạ. 다니엘 호세아입니다. Daniel OC 다니엘 12장 đoạn 12 ạ. 다니엘 12장 4절 Đoạn 12 câu 4 à. 다니엘아 마지막 때까지 이 말을 간수하고 이 글을 봉함하라. 많은 사람이 빨리 왕래하며 지식이 더하리라. Còn ngươi hỡi Daniel hãy giữ kín những lời này và niêm phong cuộn sách này lại cho đến kỳ cuối cùng. Nhiều người sẽ đi đây đi đó và sự hiểu biết sẽ gia tăng. 예, 다니엘서 요한계시록 이 마지막 시대에 대한 내용이 기록돼 있잖아요. Daniel và Khải Huyền là nội dung được ghi chép về thời đại cuối cùng ạ. 마지막 때 어떤 일이 일어나는지 Trong 잠깐 thời đại 말씀해 cuối 주신 cùng 거예요. thì ở đây có nói một chút là sẽ xảy ra điều gì ạ? 많은 사람이 빨리 왕래할 것이다. Sẽ có nhiều người đi đây đi đó. 예, 우리 시대요. Thời đại của chúng ta bây giờ ạ. 인터넷에 들어가면 비행기가 얼마나 많이 떠 있는지 몰라요. Vào trong mạng chúng ta có thể kiểm tra là máy bay đi lại rất nhiều ạ. 얼마나 많은 비행기들이 빨리빨리 왕래하는지 몰라요. Có biết bao nhiêu máy bay có thể đi lại nhanh biết bao ạ? 예, 정확하게 우리 시대입니다. Đây chính xác là thời đại của chúng ta. 과거에는 이런 말씀을 들으면요. Nếu như trong quá khứ mà nghe lời này ạ, 비웃었다니까요. thì người ta sẽ cười đều ạ. 볼테르라는 사람이 Một người tên là Voltaire ạ. 그러니까 아이작 뉴턴이 만유인력 법칙을 발견한 아이작 뉴턴이 Isaac Newton là người đã phát hiện ra định luật 그 vạn vật hấp dẫn 사람은 ạ. 성경을 문자 그대로 믿은 사람이죠. Người đó là người đã tin theo từng lời trong Kinh Thánh ạ. 마지막 때가 되면은 Khi mà đến thời kỳ cuối cùng ạ, 빨리 왕래할 것이다. thì họ sẽ đi lại một cách nhanh chóng ạ. 사람이 60km 이상 빠르게 달릴 것이다 이렇게 Con người, 얘기했거든요. ông đã nói là con người sẽ chạy nhanh hơn 60 km/h. 근데 볼테르라는 사람이 Nhưng mà Voltaire ạ, 야 사람이 60km 달리면은 ông nói rằng nếu như mà con người chạy nhanh hơn 60 km/h 숨이 막혀서 죽어. thì lúc đấy sẽ ngạt thở mà chết luôn ạ. 그렇게 얘기했거든요. Ông đã nói vậy ạ. 이 말씀을 전혀 믿지 않는 시대인 거예요. Nhưng đó là cái thời, nói chung đó là cái thời mà họ hoàn toàn không tin lời Kinh Thánh ạ. 지금은 Nhưng mà bây giờ ạ, 비행기가 시속 몇 킬로입니까? vận tốc của máy bay là bao nhiêu ạ?
시속 1000km. là 1.000 km/h đúng không ạ? 빨리 왕래하는 시대가 Là 됐습니다. một thời đại chúng ta có thể đi lại một cách nhanh chóng à? 지식이 얼마나 더했습니까? Bây giờ tri thức nhiều biết bao à? 인터넷에 가보세요. 없는 게 없어요. Vào trong internet xem ạ, có rất nhiều cái và không có cái gì chúng ta không có gì là không có à? 과거에는요 지식이 없어요. Chắc trong quá khứ thì không có sự hiểu biết nhiều à? 먹고 사는데 바빠요. Chỉ bận rộn với việc kiếm ăn kiếm sống thôi ạ. 불 떼는데도 시간 오래 걸립니다. Để mà châm lửa nấu cơm cũng mất nhiều thời gian à? 밥 하는데 몇 시간 걸려요. Nấu cứ được bữa cơm mất mấy tiếng à? 그러고 사는 거예요. Sống một cái thời đại như vậy đấy ạ. 지식을 얻으려면은 Để có được sự hiểu biết tri thức à? 스승을 만나거나 Thì phải đi gặp thầy cô 또 책을 통해서 hay là thông qua sách 배워야 vở 되는데 học như vậy mới có à? 책이 어디 있어요? 책이 Nhưng mà 얼마나 ngày xưa thì làm 비싼데. gì có sách ạ? Sách mắc biết bao à? 지식이 없었던 시대. Đấy là những thời đại mà không có kiến thức à? 우리 시대는요. Những thời đại của chúng ta bây giờ à? 챗 GPT. Có chat GPT đúng không ạ? 아, 물어보면 다 나와요. Hỏi nó để có thể biết được tất cả mọi thứ à? Đúng không ạ? 그걸로 막 대화를 하시더라고요. Hay là 대화를. cũng có những người là hội thoại với nó à? 인터넷에 지식이 얼마나 많은지요. Ở trên internet có biết bao nhiêu thông tin à? 정확하게 우리 시대잖아요. Đúng chính xác là thời đại của chúng 그리고 ta bây giờ. 이 구절은요. Và câu này à? 성경 안에서 사람이 빨리 왕래할 것이다. 이렇게 번역된 그 번역본도 있어요. Cũng có 네. 성경의 지식이 충만할 것이다. 이렇게 번역을 한 Cũng có 구절도 bản 있습니다. kinh thánh dịch câu này là những tri thức của con người sẽ trở nên đầy tràn à? 우리 시대는 성경에 이 지식이 완전히 충만한 시대거든요. Thời đại của chúng ta bây giờ tri thức về kinh thánh cũng trở nên đầy tràn à? 성경의 말씀이 다 풀어졌잖아요. 요한계시록이 다 Sách kinh 풀어졌죠. thánh như Khải Huyền bây giờ cũng đã được giải nghĩa ra rồi đúng không ạ? 네. 그리고 디모데후서 4장을 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Timôthê 2 à? 디모데후서 4장. Timôthê 2 đoạn 4 à? 디모데후서 Timôthê 2 đoạn 4 à? 4장 3절입니다. Câu 3. 때가 이르리니 사람이 바른 교훈을 받지 아니하며 귀가 가려워서 자기의 사욕을 좇을 스승을 많이 두고 Vì sẽ đến một thời điểm người ta không chịu nghe giáo lý chân chính, nhưng theo tư dục mà quy tụ nhiều giáo sư quanh mình để được nghe những lời êm tai. 예. 우리 시대에 스승이 진짜 많잖아요. Thời đại của chúng ta bây giờ có rất nhiều giáo sư, người thầy đúng không ạ? 예. 그죠? Đúng không ạ? 유튜브에 가보면요. Ở trong YouTube à? 선생님들이 얼마나 많은지 Có biết 몰라요. bao nhiêu giáo sư à? 그걸 계속 배워요. Liên tục mình học hỏi ở đấy ạ. 부동산도 배우고 Có học hỏi về bất động sản, 뭐 미술도 배우고 hay học 음악도 hỏi 배우고 về nghệ thuật, vẽ hay là âm nhạc. 이 스승이 많아지는 시대. Đây là thời đại mà có rất nhiều các giáo sư à? 우리 시대예요. Đây là thời đại của chúng ta đấy ạ. 그대로 이루어지는 Mọi 거예요. điều đã được ứng nghiệm theo như lời kinh thánh ạ. 우리 요엘서 한 번만 더 찾아보죠. Chúng ta cùng mở sách 하지만 Joel 하나만 nữa 더 ạ. 찾아보죠. 요엘서 Joel à? 2장입니다. Đoạn 2 à? 요엘서 2장 Joel đoạn 2 à? 다니엘, 호세아, 요엘이죠. Daniel, Ose, Joel. Joel đoạn 2 à? 11절에 보시죠. Câu 11 à? 여호와께서 그 군대 앞에서 소리를 발하시고 그 진은 심히 크고 그 명령을 행하는 자는 강하니 여호와의 날이 크고 심히 두렵도다. 당할 자가 누구이랴. Đức Giê-hô-va làm cho tiếng Ngài vang ra trước đội quân Ngài, vì trại quân Ngài rất đông và những người làm theo lời Ngài rất mạnh. Ngày của Đức Giê-hô-va thật lớn lao và rất đáng sợ, ai có thể chịu nổi. 여기 여호와의 날은 Ở đây có nói đến ngày của Đức Giê-hô-va. 마지막 전쟁이 있는 날을 말하는 거예요. Là nói về ngày sẽ có trận chiến tranh cuối cùng à? 네, 그런데 어떤 여기 군대의 모습을 묘사하고 있는데 Ở đây có miêu tả về hình ảnh của quân đội à? 4절에 보시면은 Câu 4 à? 그 모양은 말 같고 그 달리는 것은 기병 같으며 Hình dạng chúng như đàn ngựa, chúng chạy sông tới như đoàn kỵ binh. 그들이 산 꼭대기에서 뛰는 소리가 병고 소리와도 같고 Chúng nhảy trên các đỉnh núi nghe như tiếng chiến xa, như tiếng ngọn lửa thiêu đốt, rơm rạ. 7절입니다. Câu 7. 그들이 용사같이 달리며 무사같이 성을 더위 잡고 오르며 각기 자기의 길로 행하되 그 향호를 어기지 아니하며 Chúng chạy sông tới như những dũng sĩ và trèo lên tường thành như các chiến binh, ai nấy tiến thẳng theo đường mình, không thể sai hàng ngũ.
뭔가 이제 군대의 모습을 묘사하고 Ở trong này 있는데 đang miêu tả về một hình ảnh của quân đội ạ. 근데 우리 시대에 이런 게 나왔잖아요. Nên trong thời đại của chúng ta thì cũng có cái như này ạ. 이게 예? 로봇 개죠, 로봇 개. Đây là robot ạ. 이런 게 지금 계속 만들어지고 Người 있습니다. ta đang liên tục tạo ra những con robot này ạ. 항호를 지키고 5절에 보면은 Ở trong câu 5 có nói ạ. 강한 군사가 항호를 버리고 싸우는 것 같으니 Như một đội quân hùng mạnh sẵn sàng lâm trận. 그죠? Đúng không ạ? 9절에 Câu 9 ạ. 성중에 뛰어 들어가서 성 위에 달리며 집에 더위 잡고 오르며 Chúng đổ xô vào thành phố, chạy lên tường thành, trèo vào các nhà qua cửa sổ như kẻ trộm. 벽을 기어 올라간다는 거거든요. Ở đây là nói về ý là nó có thể leo tường à? 이런 로봇들이 개발이 되고 Họ đã phát triển ra những con robot như thế này ạ. 전쟁할 때도 이런 로봇들이 사용이 되는 겁니다. Họ có thể sử dụng những con robot này trong chiến tranh ạ. 이 말씀 그대로 우리 시대에 다 이루어지는 Điều 거예요. này đã được ứng nghiệm trong thời đại của chúng ta. 우리가 오늘 이 예언과 성취에 대해서 좀 생각을 Hôm nay chúng 해봤는데 ta đã cùng suy nghĩ về những lời tiên tri và sự ứng nghiệm ạ. 오늘 찾아본 내용만 이게 전부가 아니고요. Những nội dung mà chúng ta tìm kiếm hôm nay không phải là tất cả, 너무너무 많죠. có rất nhiều ạ. 3분의 1이 예언이에요. 1/3 nội dung trong Kinh Thánh là những lời tiên tri ạ. 이거를 정확하게 알아보면 알아볼수록 Khi mà chúng ta càng biết chính xác bao nhiêu ạ, 성경은 사실이구나. thì chúng ta mới biết chắc chắn nữa là sách Kinh Thánh là sự thật ạ. 사람은 절대 성경을 자기 생각과 자기 경험으로 쓸 수가 Con người 없습니다. tuyệt đối không có thể ghi chép sách Kinh Thánh bằng những cái kinh nghiệm hay là bằng suy nghĩ của mình ạ. 성경은 여호와의 책. Sách Kinh Thánh là sách của Đức Giê-hô-va. 그래서 우리는 이 말씀을 통해서 Bởi vậy nên ạ, 성경의 예언을 통해서 하나님 믿을 수가 있고요. thông qua lời Kinh Thánh mà chúng ta có thể tin những lời tiên tri ạ. 그리고 하나님이 경고하신 것들을 우리가 준비할 수 Và 있습니다. chúng ta cũng có thể chuẩn bị cho những lời cảnh báo của Đức Chúa Trời ạ. 또 살아계신 하나님을 두려워하고 경외할 수 있고, Và có thể sợ hãi, kính sợ Đức Chúa Trời là đấng hằng sống ạ. 그죠? Đúng không ạ? 네. 잠깐 기도하고 Chúng ta cùng cầu 마치겠습니다. nguyện ạ. 살아계신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là đấng hằng sống. 우리에게 믿을 만한 많은 증거들을 보여주시고 Chúa đã cho chúng con nhiều chứng cứ đáng tin 또 우리가 확실한 믿음을 가질 수 있도록 도와주신 것 참으로 và 감사드립니다. cho chúng con chứng cứ rõ ràng để có thể tin. Chúng con cảm tạ ơn Chúa. 우리에게 믿음을 더해 주시고 Xin Chúa thêm cho chúng con đức tin 하나님 말씀대로 바르게 믿을 수 있도록 도와주시옵소서. để cho chúng con có thể tin đúng theo lời Kinh Thánh. 한국에 학예 수양회가 시작이 됐습니다. Bắt đầu từ hôm kia đã có hội tu dưỡng mùa hè. 많은 분들이 전도하고 또 하나님의 말씀이 선포되고 있습니다. Nhiều người cũng đang nghe bài giảng và lời của Chúa cũng đang được tuyên bố. 또 우리 사이공 교회에서도 한국에 방문해서 수양에 참석하는 형제자매님들 계십니다. Và cũng có những anh chị em ở Hội Thánh Sài Gòn của chúng con đang ghé thăm hội tu dưỡng mùa hè ở bên Hàn Quốc. 또 안전하게 오고 갈 수 있도록 도와주시고 Vậy xin Chúa ngài giúp đỡ để cho anh chị em có thể đi và quay trở về bình an. 또 참석되는 모든 시간들 은혜로운 시간이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa ngài giúp đỡ để mọi thời giờ tham dự đều có để chứa đầy ân điển. 주님, 사이공 교회도 학예 수양회를 준비하고 있습니다. Xin Chúa giúp đỡ cho Hội Thánh Sài Gòn đang chuẩn bị cho hội tu dưỡng mùa hè. 8월 30일부터 있을 학예 수양회 우리가 더욱 기도하고 준비할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể chuẩn bị thật tốt cho hội tu dưỡng mùa hè bắt đầu từ ngày 30 tháng 8. 이번에 많은 분들을 전도할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa giúp đỡ để lần này chúng con có thể truyền giảng được cho nhiều người. 그동안 전도했는데 마음을 열지 못하는 많은 가족들과 지인들 Xin Chúa giúp đỡ để lần này có thể trở thành cơ hội chúng con có thể truyền giảng cho nhiều người thân, người quen mà trong thời gian qua chúng con chưa truyền giảng được. 또 하나님께서 성령의 능력으로 그 마음을 열어주시고 Và xin Thánh Linh mở tấm lòng của những người nghe. 많은 분들의 기도와 또 합력으로 Bởi sự hiệp lực của nhiều người và cầu nguyện 구원받는 역사가 크게 나타날 수 있도록 도와주시기 원합니다. mà công việc to lớn của sự cứu rỗi có thể được xảy ra. 중풍병자를 메고 갔던 4명의 친구들의 마음을 저희들에게 주시고 Xin Chúa ban cho chúng con tấm lòng của 4 người bạn đã vác giường của người bị bệnh phong hủi. 또
또 주님 앞에 가면 모든 것이 해결될 거라는 그 믿음을 갖고 전도할 수 있도록 Và 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài cũng ban cho chúng con đức tin rằng mọi điều Chúa có thể giải quyết cho chúng con để chúng con có thể truyền giảng. 예수님 이름으로 Và chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.